Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Ngày hôm nay chúng tôi sẽ gửi tới quý vị câu chuyện kể về cuộc đời tác giả nhà văn Thanh Mai và những lần gặp chuyện tâm linh kỳ lạ mà chính tác giả là người chứng kiến và đã viết nên câu chuyện này. Xin chúc quý vị có thời gian nghe chuyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Vào năm 1974, tôi 12 tuổi, chị Hương là chị gái tôi 16 tuổi. Chị Hương và chị Miền chơi thân với nhau, hai người bằng tuổi nhau. Các chị ở xóm thường mua rau củ cải ở đồng về bó lại rồi rửa sạch. Sáng sớm hôm sau gánh sang chợ lầy bên Thái Bình bán. Sang đấy là phải qua sông qua đò. Các chị rủ nhau đi chuyến đò đầu tiên nhưng sớm quá, mới 1 giờ đêm đã đi. Trời trăng sáng lờ mờ. Đến Triển Đê, xuống sông Câm, sang đò mới có 2 giờ đêm. Tự nhiên chị Hương lạnh toát từ gáy xuống sọc sống lưng, như ai đó đã giằng quăng gánh trên vai chị quăng ra ngoài. Đồng thời chị Miền cũng quăng gánh ra, rồi lao vào ôm chặt chị Hương, cứ vít cổ chị Hương xuống và hôn lên mặt lên mũi chị. Chị Hương không thể chống cự được, chị Miền ôm và ghì chặt chị Hương lôi xuống cống, rồi ôm chặt chị dìm nước đến cổ. Còn hai cái đầu của hai chị gếch lên thành cống câm. Chị Hương đầu óc vẫn tỉnh, chị gọi: Bác lái đò ơi, bác lái đò, bác lái tổ ơi. Chị vẫn tỉnh nhưng líu lưỡi vào rồi, nên chỉ phát ra tiếng u ớ. Trong đầu chị vẫn tỉnh và nghe có tiếng cười khúc khích ghê rợn. Bác lái đò đang ở trong lều cách Triển Đê và cống câm ấy một đoạn ngắn. Bác nghe tiếng ú ớ ở dưới cống, bác liền cầm theo đèn báo bão ra soi. Có linh tính, chắc là ai bị ma dìm xuống cống rồi. Quả thật bác ra đến Triển Đê soi đèn báo xuống cống, thấy hai người con gái đang ôm nhau vật lộn dưới cống. Chị Hương kêu lên: Bác lái tổ ơi, cứu chúng cháu với. Chị sợ hãi và nói ngọng líu lưỡi. Bác bảo: Trời ơi, sao các cháu đi chợ sớm thế này? Đây có cái dớp rồi, nhưng người yếu bóng vía là khó tránh khỏi. Hôm nay lại trăng sáng lờ mờ, nó hiện lên nó vận đấy. Từ lúc có bác lái đò soi đèn báo bão và lên tiếng, chị Miền mới bừng tỉnh. Chị khóc hu hu lên và gọi: Bác ơi, bác cứu chúng cháu lên với. Bác sắn quần lội xuống cống, dắt hai chị lên. Ôi trời, hai chị xây sát hết mặt mũi và các vết bầm tím cào cấu, quần áo rách tả tơi đầy bùn đất. Hai chị lại ôm nhau khóc. Chị Hương bảo: Sao mày cứ sấn vào ôm tao và xé quần áo của tao ra, rồi mày cứ dìm tao xuống cống thế? Chị Miền cũng khóc bảo: Tao có biết gì đâu, tự nhiên có ai đó giằng quăng gánh trên vai tao và quăng ra ngoài, rồi người tao cứ lạnh toát đi không biết gì nữa. Lạ kỳ, 4 bên quăng rau của hai chị để 4 nơi, nhưng không tung tóe tí nào. Hai cái đòn gánh để song song cùng một chỗ. Bác lái đò dẫn hai chị vào trong lều, bật diêm đốt ít rơm rạ cho hai chị em sưởi cho đỡ rét. Bác bảo: Từ xưa kể lại rồi, cái cống câm ấy là thường xuyên bị vận người, nhất là trời trăng sáng lờ mờ, vào khoảng từ 1 đến 3 giờ đêm, không tránh khỏi bị đôi ma hiện lên vận đấy. Tương truyền rằng có đôi trai gái bị gia đình đôi bên ngăn cản không cho lấy nhau. Hai người đã thề nguyền rồi từ đó cầm tay nhau nhảy xuống bên sông này tự tử. Từ đó thành đôi ma khôn, không siêu thoát được, cứ nhằm nửa đêm ai đi qua là hiện lên vận người ta xuống cống. Rất nhiều người bị rồi, mà sao các cháu lại đi đúng giữa 2 giờ đêm thanh vắng như thế này? Hai chị sợ quá cứ khóc, quần áo rách hết, phải lấy rơm và dây nịt buộc túm lại. May mà cái đầu hai chị còn dựa vào thành cống, không thì bị ngạt nước chết. Bây giờ đã ngoài 60 tuổi rồi, nghĩ lại chị Hương vẫn sợ hết hồn, lại thỉnh thoảng mơ ngủ, cứ hét lên vì chị rất nhút nhát và kinh tối. Đến năm 1979, tôi 16 tuổi và cái Đào bạn tôi 18 tuổi. Hai đứa cũng mang quang gánh ra đồng, mua buôn rau củ cải và rau diếp. Bọn tôi mang về rửa sạch, rồi mang gánh xuống chợ Yên Quý, Ninh Đông, ở khu Nam Đường 10, thuộc huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng. Tôi ngủ được một giấc, chợt tôi giật mình nghe tiếng gà gáy. Tôi vừa bật đầu dậy cũng là lúc Bu gọi:
Thanh ơi, Thanh, gà gáy rồi, có dậy đi chợ không? Hồi ấy chả nhà ai có đồng hồ, chỉ căn cứ theo gà gáy và đài nói là ước lượng giờ giấc để đi chợ thôi. Tôi dụi mắt hỏi, Bu ơi, mấy giờ rồi? Bố bảo, tiếng gà gáy canh, chắc là vẫn sớm, hay là cứ ngủ lúc nữa rồi hãy đi con ạ. Nhưng lúc ấy tôi lại nghe tiếng đài nhà ông Băng trước cửa nhà nó đang hát. Tiếng cô nữ phát thanh viên rõ ràng mạch lạc, chương trình phát thanh khắp nơi ca hát. Tôi liền bảo, thôi có tiếng đài nói rồi, chắc là gần 4 giờ sáng rồi, con đi đây. Tôi dậy lấy đòn gánh và mang quang dợ, xỏ vào 2 đầu đòn gánh, rồi tôi ghé vai gánh, đi lối tắt sang gọi cái Đào cùng đi. Nhưng sang nhà nó, cái Đào vẫn đang ngủ, nó bảo, vẫn còn sớm, giờ mới hơn 12 giờ, gà gáy canh đấy. Tao chưa đi, mày thích thì mày đi trước đi. Tôi nghĩ thì ra là tiếng đài nói đêm khuya, họ chưa nghỉ, chứ không phải là đài nói lúc 4 giờ sáng. Thôi kệ, mới hơn 12 giờ đêm mình cũng đi, chứ giờ chả lẽ quẩy về à? Thôi mình cứ túc tắc đi dần, lúc nào đau vai thì mình lại nghỉ. Nghĩ thế tôi liền quẻ quang gánh đi luôn. Trời sáng trăng lờ mờ, tôi đi đến ngã ba đường cái, cứ hình dung có người đi sau và cầm quang gánh của tôi giật lại. Tôi quay lại chẳng thấy ai cả. Khi ghé vai gánh đi, quang gánh lại tiếp tục nhùng nhằng như bị có người giằng lại. Tôi toát lạnh sau gáy, mắt tôi hoa lên, tôi chớp chớp và dụi mắt. Ôi chao, trước mặt tôi thấp thoáng có bóng đen người cụt đầu. Tôi tưởng tôi bị hoa mắt, tôi dấp nước bọt dụi mắt, bóng người cụt đầu lại biến mất. Tôi nhìn vào cái cổng ủy ban xã có trụ cột đèn hai bên, một bên thì có sắc nhọn, một bên trụ cột lại có cái đầu người đen xì tròn tròn, cứ xoay xung quanh ở đấy. Ôi trời ơi, tôi dựng tóc gáy, suýt nữa quăng quăng gánh ra để chạy lộn về nhà. Tôi lại cố trấn tĩnh. Tôi nhớ lại, ôi đúng là hồn ma ông Tưng mà bố vẫn kể. Ông ta là Việt gian bán nước, chuyên môn chỉ điểm Việt Minh của ta cho bọn Tây đóng bốt ở Cầu Nghìn biết. Bao nhiêu du kích Việt Minh của ta bị rơi vào tay giặc. Bọn giặc đi càn quét tàn sát đồng bào mình rất tàn bạo dã man. Quân ta được lệnh của cấp trên, đang đêm Việt Minh ập đến nhà đọc lệnh, kể tội Việt gian bán nước rồi chém đầu ông Tưng. Họ bêu ở ngã ba giữa làng cho bà con xem. Bọn Tây thấy Việt Minh đã chém đầu tên Việt gian tay xa cho chúng liền mở trận càn quét tàn sát đồng bào mình. Chắc bây giờ hồn ma cụt đầu ông Tưng hiện lên để nhát mình đây. Nghĩ vậy tôi cũng căm thù ông Tưng. Tôi lấy hết can đảm liền đặt quang gánh xuống. Tôi chắp tay niệm Phật. Vì tôi đọc sách và bu đẻ thường dạy. Theo lời nhà Phật, lúc sợ tối, có hiện tượng ma quỷ quấy nhiễu thì cứ niệm Phật. Bọn linh hồn quỷ ma chỉ sợ kinh Phật và tránh xa. Tôi đứng yên chắp tay niệm Phật và Quan Thế Âm Bồ Tát. Tôi cứ đọc như thế một lúc, không thấy bóng đen cụt đầu và không thấy cái đầu lâu tròn tròn lơ lửng lởn vởn trước mặt nữa. Thấy tinh thần ổn định, tôi lại quẩy quang gánh sau đi tiếp. Đi qua đoạn trung tâm xã, đến thôn dưới giáp bờ sông, có cây đa to lâu năm, ngay cạnh đường hai bên là cánh đồng lúa. Tôi lại cảm giác có người giật quang gánh kéo lại. Tôi thoáng rùng mình. Quay mặt lại chẳng có ai cả. Tôi lại dũng cảm gánh đi. Bỗng có tiếng người con gái cười khanh khách trên ngọn cây đa. Tôi lại đặt cánh dao xuống, ngẩng mặt lên cây đa nhìn và niệm: Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Đại Từ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát giúp con. Tiếng cười ma quái im bặt. Tôi lại tiếp tục ghé vai gánh đi, lại cảm giác quang cứ nhùng nhằng như người đánh võng. Tôi lại dũng cảm đặt quang gánh xuống. Tôi nghĩ đến các ông bà già bảo đêm khuya đi đường cứ có cảm giác có người theo sau, quay lại không nhìn thấy gì, nhưng thực ra là có hồn ma đang bám theo mình. Ai nhẹ vía là bị bắt đưa đi dìm sông, ai nặng vía nó không bắt hồn được là nó trêu đấy, thì cứ mạnh dạn đái ra hứng vào tay rồi vẩy ra xung quanh, kể cả là dừa vào mặt mình, mà nó sợ nước đái là nó chạy. Nghĩ vậy tôi liền ngồi xuống đái ra tay và vẩy xung quanh. Lúc ấy dù không muốn thì cũng sợ vãi cả đái ra rồi. Quả thật tôi vừa vẩy nước đái ra, tiếng cười khanh khách ma quái lùi dần lại phía sau. Quang gánh của tôi không thấy đánh võng nữa.
Nhưng trước mặt, đoạn cuối con sông ra đường 10, tôi nhìn thấy hai bóng đen đang đùa giỡn cười khúc khích rồi nhảy thùm xuống sông. Giống như chúng tôi vẫn nhảy thùm xuống sông những hôm chăn trâu chăn bò ấy. Trời trăng sáng lờ mờ, tôi còn nhìn rõ bọt nước sông trào lên tung tóe trắng xóa trước mặt và tiếng cười khúc khích như hai người đang nô đùa dưới sông. Tôi giật bắn mình, cái bóng đen nhảy thùm xuống sông, nước bọt bắn cả vào mặt, thoáng rùng mình nhưng lại tự trấn tĩnh hít một hơi thật sâu. Tôi nghĩ đi nhanh quẩy quang gánh ra đường 10 là sẽ thoát. May là đầu óc vẫn tỉnh và gánh đi cảm thấy như bay, trong đầu vẫn niệm Phật thầm. Tôi nhìn thấy có ô tô tải, hai mắt đèn sáng rực, đang từ chỗ cầu Nghìn, Thái Bình về đường Vĩnh Bảo, Hải Phòng. Tôi mừng quá, miệng vừa niệm Phật vừa đi thật nhanh. Nhưng kỳ lạ, tôi đứng chôn chân vào gốc cây xà cừ to nhất cạnh đường. Người tôi cứng đơ, lưng dựa vào cây, hai tay buông thõng. Cảm giác như có người đang trói chặt tôi vào dưới gốc cây. Tôi không cựa quậy nhúc nhích được, mặc dù đầu óc tôi vẫn tỉnh. Trước mặt tôi là hai bóng đen, chân tay nghèo ngào toàn lông lá, đang nhảy nhót. Tôi lạnh toát cả người. Tôi nghe rõ tiếng bóng ma. Có giỏi thì mày giãy thử xem, chúng tao sẽ trói chặt hơn. Tôi muốn cựa, muốn vùng ra lấy đòn gánh phang hai con quỷ này, nhưng tôi cảm thấy bị trói chặt vào gốc cây rồi. Đầu óc tôi vẫn tỉnh, nhưng mồm không há ra được. Hàng lũ bóng đen nhảy nhót trước mặt, tôi ngất xỉu, không biết gì nữa. Một lúc sau tôi không ước chừng được bao nhiêu phút, chiếc ô tô tải và hai mắt đèn sáng chói đã chiếu rọi hết khu vực ấy. Có tiếng còi ô tô, cây xà cừ cũng bị ánh đèn pha của hai mắt ô tô quệt vào. Người tôi tự nhiên rời ra, không bị dính chặt cứng đơ như vừa rồi, và những bóng ma quái đen xì nhảy nhót biến mất hết. Nếu không có chuyến ô tô ấy thì chắc chắn tôi sẽ bị bắt hết hồn vía và đưa đi dìm sông rồi. Tôi nhìn thấy cái bia căm thù ở phía trước, trách về mạn Thái Bình. Tôi dùng mình chút một hơi thở thật dài. Nguyên quanh khu tấm bia ấy là một bãi tha ma. Hồi ấy toàn mộ tròn và đắp đất, nhưng nó tẹt hết xuống rồi. Tôi nhớ lại bố tôi kể, bọn Tây hồi trước nó đóng bốt ở đây, nó phục, nó bắn và càn quét, giết chóc quân ta rất nhiều, bị vùi dập xuống đấy. Dân ta đã xây dựng cái bia căm thù này để lưu lại cho muôn đời con cháu biết. Cánh đồng xung quanh trăng sáng mờ mờ ảo ảo. Tự nhiên tôi thấy lạnh toát người. Tôi lấy nước bọt dụi vào mắt cho sáng rồi quẩy quang gánh đi tiếp. Vẫn cứ như có người túm lấy quang gánh mà lúc lắc. Tôi lại niệm Phật, thầm mím môi chạy thật nhanh. Đến đoạn rẽ vào đường làng của xã Cao Minh, một bên là bờ rào tre xanh, một bên có tùm cây mơ dại ngoi lên rất rậm rạp. Tôi lại nghe như tiếng bước chân người đằng sau, tiếng khóc ai oán như khóc đám ma nghe rùng rợn và chui tọt vào bụi mơ rậm rạp bên tay phải. Tiếng người con gái khóc phát ra từ trong bụi rậm ấy. Đêm thanh vắng không có ai, tôi sợ toát cả mồ hôi. Tôi ân hận và nghĩ rằng biết thế này thì lúc ấy cứ ở nhà cái Đào, bao giờ nó đi thì đi cùng. Dù sao có hai đứa mà nó cũng không bắt được. Tôi vừa khóc vừa niệm Phật, không những sợ ma trêu mà còn sợ cả người ấy nữa chứ. Vì đêm hôm khuya khoắt thế này, nếu gặp phải người đẻo nó bắt, nó hãm hiếp thì sao? Nghĩ vậy tôi cố đi hết đoạn đường trong làng ra đến đoạn cánh đồng. Đường cũng to, người ta phơi rơm rạ và có mấy đống rạ người ta sấn gọn tạm vào. Tôi liền đậu quang gánh xuống để sát vào chân đống, lấy dạ phủ lên che gánh rau đi. Đồng thời tôi chui vào đấy lấy dạ che kín người, thầm nghĩ mình nằm chúi thật yên ở đây, mà cũng không vào đây trêu chọc được, người cũng không biết được. Chờ khi nào cái Đào nó đi, thế nào cũng đi qua đây, hoặc là có ai đó đi chợ bán hàng qua đây, mình sẽ đi nhập bọn cùng. Tôi nằm co ro trong đống dạ cạnh đường một lúc, chợt có tiếng người và bước chân đến gần. Tôi nín thở, tim đập thình thịch. Thì ra là có 3 người, 2 phụ nữ và một con trai. Bà phụ nữ lớn tuổi cầm đèn báo bão soi đường, còn 2 người trẻ kia là con dâu và con trai của bà. Bà mẹ và chồng dẫn cô con dâu bụng to khệ nệ đi đẻ. May quá, tôi thở phào, vội chui ra khỏi đống dạ khóc mếu máo. Chưa kịp kêu thì đèn báo đang cầm trên tay bà cụ vụt tắt mất. Bác ơi, bác đi đâu cho cháu theo với, cháu sợ lắm rồi.
Dù bị tắt đèn nhưng lúc ấy có 4 người ở đấy rồi. Người con trai lục túi quần lấy bao diêm. Họ ngồi xuống vòng quanh chắn gió. Anh ấy lại châm lửa vào một nắm rơm và châm cả vào đèn báo bão cho sáng lại. Bác gái lại hỏi tôi: cháu đi đâu mà đêm hôm khuya khoắt thế này lại ẩn ở đây? Dạ cháu xuống chợ Yên Quý để bán rau dưa củ cải. Cháu chưa thấy gà gáy, tưởng là gần sáng rồi. Mà cứ đi mãi đường lối thì vắng tanh. Cháu gặp nhiều ma trêu lắm, và còn bị nó trói một lúc vào gốc cây xà cừ ở đường 10 kia. Giờ cháu phải trúi vào đây, không dám đi nữa. Bác gái bảo: khổ thân cháu, khu bia căm thù ấy nhiều người đi qua đều bị ma đưa đi. Nhiều người bị ma đưa dìm xuống tận cống bên xã Tân Hưng. Mới tháng trước có 2 người chết dưới cống xã Tân Hưng đấy. Bao nhiêu ngày có người ra đồng làm nhìn thấy xác chết dìm xuống cống. Họ hoảng hồn tưởng án mạng, bị hiếp và dìm xuống cống. Họ đi báo công an, mãi mới tìm hiểu và điều tra là không phải án mạng, mà là 2 người đi chợ sớm như cháu đấy. Rồi tự nhiên cứ tự chúi đầu xuống cống sặc nước rồi chết ở đấy. Cái cống ấy cũng to, trung tâm ở giữa cánh đồng rộng mênh mang xa làng xóm, nên chỉ có những ai ra đồng làm ở khu vực đấy thì mới phát hiện ra 2 cái xác dưới cống. Dạo này đừng có mà đi chợ sớm quá, đừng đi một mình cháu nhá. Tôi giật mình sợ hãi. Chắc có lẽ tôi cũng cào bóng vía và may có ô tô tải sáng chói đi qua, lại có tiếng còi xe nữa, nên bọn hồn ma chưa kịp đưa tôi đi. Bác gái nói tiếp: hôm nay con dâu bác đau bụng đẻ, bắt buộc phải dẫn đi trạm xá. Bây giờ mới là hơn 2 giờ đêm cháu ạ. Đi theo nhà bác vào trạm xá nghỉ đã. Khoảng 5 giờ sáng có người đi chợ rồi hãy đi. Vâng, cháu cảm ơn bác và anh chị. Cho cháu đi vào trạm xá ẩn với. Thế là tôi theo bác soi đèn bão cho đi tiếp. Tôi để quăng gánh rau ở ngoài cổng trạm xá, đi vào phòng bỏ trống bên cạnh phòng đỡ đẻ. Có ca vừa đẻ xong, mùi tanh lắm, nhưng cứ phải nấp ở góc phòng ấy. Còn con dâu bác kia cũng đau dữ dội và lên bàn đẻ được một cu con trai. Tôi ẩn ở góc phòng cạnh ấy, ngồi co ro, mùi tanh khủng khiếp. Hồi ấy không được vệ sinh sạch sẽ thơm tho như thời giờ. Người này đẻ thì đến người kia. Các cô đỡ xách mấy xô nước gội đầu rửa máu ở bàn đẻ, cho trôi đi thôi. Tôi mệt và buồn ngủ díu mắt vào. Bác gái cho tôi mượn cái mảnh vải nhựa trải ra. Tôi nằm co ro ở góc ấy mà cũng ngủ lịm được một lúc. Đến 5 giờ sáng, tiếng các cô các chị gánh rau đi qua đường ấy, tôi bật dậy, cảm ơn bác gái và cô đỡ đẻ, rồi vội vàng gánh rau đi nhập bọn cùng các chị, mà không thấy cái Đạo đâu. Chắc là nó ngủ quên dậy muộn mất rồi. Thoát qua cái đêm bán rau dưa củ cải ấy, về nhà tôi bị ốm mấy ngày. Cứ chợp mắt, chưa ngủ đã hình ảnh đầu ông Tưng và 2 con quỷ chân tay dài nghèo ngào đẩy lông lá nhảy nhót trước mặt. Nên trước khi đi ngủ, tôi phải để củ tỏi to ở gối và con dao ở dưới gối, đặt xuống đầu giường. Cứ đặt mình nằm xuống giường là thầm niệm Phật và đọc chú Đại Bi. Tự tôi có linh cảm đến thần Phật, mình phải niệm Phật thường xuyên để dễ ngủ và chiến đấu với lũ ma quỷ quấy nhiễu. Năm 18 tuổi, hôm ấy tôi theo mấy chị người lớn đi cắt cỏ ở dưới những ruộng cỏ lăn đồng xa giáp chân đê. Tôi đi sau cùng các chị lớn và khỏe nên họ gánh vượt lên trước tôi. Được một đoạn là trời giông gió sấm chớp, mưa đổ rào rào. Trời lại sắp đến tối, mưa to gió lớn tự nhiên ập đến nhanh thế. Hồi ấy tôi còn gầy và sức yếu vì ăn uống thiếu thốn, mà cứ tham, cái gì cũng làm nhiều gấp đôi người khác. Tham cắt nhiều cỏ quá nặng, trời mưa gió càng nặng thêm không đi lên được. Tôi thoáng thấy có bóng anh bộ đội khoác ba lô, đầu đội mũ cối hiện ra trước mặt. Tôi thấy gánh cỏ trên vai nhẹ bẫng. Tôi cứ đi theo sau lưng anh bộ đội, thấy nhẹ như người bay, không nặng và không đau vai nữa. Cứ như anh bộ đội kia nâng gánh cỏ trên vai và đưa tôi đi. Không bị đau vai và không nặng tí nào, nhưng không đi cùng đoàn người về nhà, mà đi quanh lại ruộng cỏ lăn rậm rạp, giáp con mương rộng, đi qua cánh đồng lúa ra đến chân đê. Anh bộ đội dừng lại và tôi cũng dừng lại. Tôi nghĩ bụng, chắc anh này được về nghỉ phép, đang khoác ba lô về. Trên đường thấy mình gánh cỏ nặng lại trời mưa, nên đã nâng gánh cỏ giúp mình. Đầu óc tôi vẫn tỉnh, tôi muốn bảo: anh ơi, cảm ơn anh,
Nhưng anh đi lạc lối rồi, sao anh lại đưa em trở lại thế? Nhưng mà không thể nào há mồm nói ra được. Đến hết những ruộng cỏ lăn, cạnh đường cao to nhất, gần bờ cừ to. Hồi ấy người ta cấy lúa hom. Tôi thấy nhẹ bẫng vai từ từ đặt gánh cỏ xuống. Anh bộ đội ngồi cạnh tôi và gánh cỏ. Anh ấy cầm tay tôi. Trong thâm tâm tôi hiểu anh có ý như là muốn tâm sự, như muốn yêu nhau ấy. Nhưng anh không nói câu nào và đầu óc tôi vẫn tỉnh, muốn hỏi vài câu mà không nói được. Hai người cứ ngồi yên không cựa quậy, không nhúc nhích được. Tôi cứ ngồi ở đấy không biết là bao lâu. Trời chắc hết mưa nhưng tôi thấy mình vẫn khô và không lạnh. Tôi muốn đứng lên gánh cỏ về và bảo anh bộ đội kia về đâu thì về đi, mà không nói ra được. Ở nhà thấy muộn quá, không thấy tôi về. Bu và chị đi hỏi những người cắt cỏ ở chiều hôm ấy. Họ bảo nó đi sau, chắc nặng quá nó vừa đi vừa nghỉ nên chưa về tới nhà. Mãi lâu sau, nửa đêm rồi không thấy tôi về. Cả nhà và mấy anh họ đốt bùi nhùi rơm đi xuống đồng tìm tôi. Tôi nghe và nhìn thấy đoàn người vừa soi bùi nhùi vừa tìm gọi. Mọi người đi qua chỗ tôi ngồi mà không ai nhìn thấy tôi. Được lúc lại quay lại tìm và gọi. Tôi cố cựa quậy và gọi. Gió to, những bùi nhùi rơm cháy lên thành lửa. Tôi nhìn thấy và anh bộ đội biến đâu mất. Đoàn người đi tìm mới nhìn thấy tôi. Các anh chị và em trai bảo: sao vừa nãy đi qua chỗ này tìm và gọi chị không thấy đâu? Em ở đâu mà giờ lại đây? Lúc này mọi người mới hiểu rõ là tôi đã bị hồn ma đưa đi. Nhưng may mà lại ngồi ở chỗ bờ ruộng cao, chứ không bị đưa đi dìm sông. Tôi bảo rõ ràng em có nhìn thấy mọi người. Em gọi mà không ai nghe thấy, không ai nhìn thấy em là thế nào? Anh bộ đội thấy em gánh nặng và gánh đỡ em, nhưng anh đi quành lại. Em muốn bảo là lạc rồi mà không bảo được. Vừa giờ anh còn ngồi đây cùng em mà. Anh ngồi cạnh và giữ chặt tay em. Có ý họ muốn hỏi, muốn yêu em đấy. Anh muốn đưa em đi theo. Mọi người há mồm bảo: thôi rồi, hóa ra là em bị hồn ma đưa đi. Giờ tôi giật mình khóc òa tu tu lên. Tôi được mọi người đưa về nhà tắm gội và húp bát cháo nóng. Người đã đỡ mệt, nhưng tưởng tượng lại tôi vẫn hoảng hồn. Thì ra đấy là linh hồn anh bộ đội. May mà không đưa tôi ra bờ cừ kia dìm, lại để tôi ngồi ở bờ ruộng cao ráo và cứ ngồi đấy nắm tay tôi. Tôi không cựa quậy nhúc nhích được, đầu óc vẫn tỉnh, nhưng như người bịt mồm không nói ra được. Nhưng dù sao hồn ma anh bộ đội ấy là người tốt. Sau đó tôi bị cảm lạnh bụng, đi ngoài, uống thuốc rồi nằm bẹp ly bì suốt 2 ngày mới đỡ. 4 năm sau tôi lấy chồng. Anh ấy sinh năm 1958, hơn tôi 6 tuổi. Một thời gian sau, năm ấy là tôi 30 tuổi, có 2 con, một trai, một gái. Hôm ấy tôi mang xe thồ xuống đường 10 cắt cỏ, vì quanh các bờ mương, cánh đồng cụt lắm rồi. Dưới đường 10 và hai bên bờ sông cỏ rậm lắm. Tôi cắt đầy xe thồ trở về nhà tầm hơn 12 giờ trưa. Trời nắng bức quá, về đến cầu ao, thấy bóng cây mít che rợp, nước ao trong mát. Tôi để cả người dìm xuống ao nước đến cổ, đầu vẫn đội nón và chít khăn. Tôi ngâm người tắm một lúc rồi mới lên bờ. Không ngờ đến chiều tối tôi bị cảm thương hàn, vừa thổ vừa tả. Tôi cứ đi ngoài và nôn mửa luôn tịch. Chồng đi mua cho chai thuốc Cloxit để uống, đắng quá. Được đến đêm là đỡ không đi ngoài. Tôi mệt nằm bẹp không biết gì. Tôi nhìn thấy có 2 người lính đội nón tốt cỏ, cầm giáo nhọn giống như anh lính hầu trong cung vua chúa mình thường đọc trong sách ấy. 2 người đến bắt tôi và dẫn đi. 2 người dìu hai bên cạnh sườn. Họ đưa tôi đến một biển rộng mênh mông, nước trong xanh biếc. Giữa biển có một ngôi chùa nổi lên, mặt nước cũng rất đẹp, toàn là gỗ lim bóng loáng, mái cũng cong như mái đình, ngói mũi cỏ tươi đẹp vô cùng. Tôi và 2 người lính ấy đi lên mặt biển nhẹ nhàng như mình đi trên đường nhựa. Họ dẫn tôi đến trước cửa ngôi đền giữa biển. Trước mặt là một cô sư nữ, trạc tuổi trung niên, tóc cô dài, ăn trầu môi đỏ thắm, mặc áo dài lụa tơ tằm màu nâu. Cô ấy đẹp như Phật ấy. Cả ngôi đền rộng và đẹp thế mà có mỗi mình cô. Cô mở quyển sổ to dày cộp, bìa cứng màu da. Trong tâm thức tôi hiểu là quyển sổ ấy ghi danh sách tên tuổi của mọi người ở trần gian, có định ngày mãn số, được sống ở cảnh giới nào là có danh sách hết rồi. Cô ấy nhìn tôi
Tôi vẫn bị hai người lính giữ chặt hai cánh tay, đứng trên mặt nước mà không bị chìm. Cô nhà Phật ấy đọc: Nguyễn Thị Thanh, năm nay nhà ngươi vừa tròn 30 tuổi. Ngươi sống trên đời vất vả gian truân. Thôi năm nay ta cho ngươi về chầu Phật tổ. Trong thâm tâm tôi lúc ấy nghĩ rằng họ sẽ để mình ở đây, sống tại ngôi chùa giữa biển này, ở cùng với sư cô Phật này cũng nhàn và sạch sẽ. Nhưng trong lòng còn nhớ đến hai con. Lúc ấy một đứa 7 tuổi, một đứa 5 tuổi. Tôi liền chắp tay vái lạy cô sư Phật rằng: Dạ thưa cô, nếu con được ở đây thì hai đứa con của con sẽ rất khổ, vì chúng nó còn nhỏ, còn phải đi học. Cô cho phép con về để chăm sóc các cháu. Mấy năm nữa các cháu lớn lên rồi cô hãy cho con đến đây ạ. Sư cô ấy nhìn thẳng vào tôi chừng 2 phút, rồi cô gập quyển sổ lại. Cô nói: Thôi, cho nhà ngươi lui. Hai người lính ấy xoay người tôi lại và ba người vẫn đi trên mặt biển vào bờ. Đến nơi đầu tôi va vào bờ và hai người lính biến mất. Tôi giật mình mở mắt ra, tim vẫn đập thình thịch, người tôi mồ hôi ướt đầm đìa. Tôi vẫn đang nằm trên giường ngủ. Hai đứa con gọi mẹ. Mẹ ơi, mẹ mở mắt rồi hả? Mẹ ăn củ khoai đi. Còn thấy chồng ngồi ở bàn cùng anh trai chồng và một chú hàng xóm đang ngồi uống nước chè. Nghe chồng nói chuyện với hai người kia: Nhà cháu chưa cấy xong, vợ thì ốm, bò thì bị què không bừa ruộng được. Thấy tôi tỉnh dậy và khỏi đi ra ngoài rồi, anh chồng hỏi: Thím bị cảm lạnh à? Đang đi đường trời nắng, mồ hôi vã ra lại đi dìm ao. Có người bị cảm thương hàn vừa thổ vừa tả, không kịp uống thuốc, không chữa kịp hết cạn nước trong cơ thể là chết luôn đấy. Dạo này đang lúc trời nắng ở đồng về, ngồi nghỉ một lúc cho khô mồ hôi rồi hãy tắm. Cứ chủ quan có ngày là chết đấy. Thì ra từ lúc tôi uống bữa thuốc là nằm bẹp ly bì 1 ngày 1 đêm rồi. Tôi nghĩ nếu hôm ấy mà mình không nghĩ đến con, không van xin cho về vài năm nữa, thì sư cô kia cho mình ở đấy, vì xin quay lại chăm sóc hai đứa con, rồi hãy đến đây sau, nên hồn lại được đưa lại quay về nhập vào xác, nên mới tỉnh lại và toát mồ hôi khỏi bệnh. Chứ không có thần Phật cứu giúp thì coi như đã chết cái trận ấy rồi. Mà có chết hôm ấy thì mình được vào nơi đẹp cảnh giới nhà Phật. Đời mình không bao giờ mê tín dị đoan, nhưng mình tin vào tâm linh, vào nhân quả. Mình có thần giao cách cảm, chuyên môn nằm mơ gặp Phật, vào các đền chùa rất to, uy nghiêm. Nhiều lúc nằm mơ mình bay lên không trung, bay qua các làng mạc sông suối, mình đi trên mặt nước như đi trên đường, thấy rất kỳ lạ trên cuộc sống. Từ đó đến nay mình hoàn toàn khỏe mạnh, không ốm đau bệnh tật gì nữa. Nhưng trong tâm mình vẫn nhớ và tiếc đến giấc mơ kỳ lạ được gặp thần Phật đẹp, cảnh biển, ngôi chùa đẹp chưa từng thấy trên thế gian. Đã mấy chục năm trôi qua mà tôi còn nhớ đến từng lời nói, hình ảnh và cảnh biển chỗ cô nhà Phật ấy. Không thấy cô ấy cho người đến cho đi. Mình rất mong sau này mãn số được đến ở chỗ ngôi đền giữa biển ấy. Một thời gian sau, năm 34 tuổi, tôi theo em trai sang chợ Thái Bình buôn gà ra Hải Phòng bán. Hai chị em mua gà đóng vào lồng rồi bắt xe khách đi. Ngày ấy các lồng gà vịt họ cứ để trên nóc xe chứ không để gọn vào hầm hàng cho kín đáo và sạch sẽ như bây giờ. Hai chị em đi mang gà ra Hải Phòng là cậu em về. Tôi ở đấy bán dần. Mấy hôm hết thì lại về mua chuyến khác. Tôi thuê 2 gian nhà đã cũ của anh chị ấy, cũng là người huyện Vĩnh Bảo. Anh chị hồi trước làm công nhân, được cấp cái nhà cấp 4 ấy. Bây giờ làm được nhà riêng rồi, nên nhà ấy bỏ không. Tôi thuê để tạm những ngày bán gà. Đêm hôm ấy, tôi bận làm nhiều việc vặt, đã quá 12 giờ đêm rồi tôi đi ngủ. Ngày ấy năm 1998 vẫn đốt đèn dầu, chưa có điện lưới như bây giờ. Tôi đốt đèn để đấy, đặt mình xuống vừa thiếp đi, chợt thấy cánh cửa bật mở, luồng khí lạnh toát ùa vào. Có người phụ nữ tóc dài và người đàn ông trung tuổi đứng lù lù ngay ở đầu giường. Họ đều đưa tay nâng đậu tôi dậy và nói rõ ràng đuổi tôi. Cái con này, mày ở đâu đến đây? Sao lại chiếm giường của chúng tao? Mau dậy ra khỏi trả giường ngay cho chúng tao. Tôi bật dậy, ngồi đúng giữa đường, tim vẫn đang đập thình thịch, người run bắn. Tôi ngơ ngác dụi mắt, nhà tôi om. Sao lúc đi nằm mình vẫn đốt đèn, có tắt đâu? Hai người này ùa vào nhà nâng đầu mình dậy, mang theo khí lạnh và họ tắt đèn.
Tôi cố trấn tĩnh, bỏ xuống đất tìm bao diêm bật đèn, đốt to lên. Tôi tiếp tục ngồi giữa giường và khấn. Con tên là Thanh, quê ở Vĩnh Bảo, Hải Phòng. Con thuê tạm gian nhà này của vợ chồng anh Dân. Con người trần mắt thịt không biết, giường của cô chú nào đại xá cho con mạn phép. Con nghỉ nốt đêm nay, mai con sẽ mua hương hoa quả, tiền vàng, bánh kẹo, con thắp hương. Rồi con bảo vợ chồng anh Dân trả giường cho cô chú. Khấn xong tôi mệt quá, lại nằm ngủ thiếp đi. Không thấy hiện tượng nâng đầu đuổi đi nữa. Sáng dậy tôi mua các thứ như lời hứa và cả quần áo chúng sinh. Thắp hương xong rồi đốt cho họ. Tôi nói chuyện với vợ chồng anh chị chủ nhà. Chị ơi, nhà chị có ma. Có hai người đang lúc 2 giờ đêm đến đây. Họ tắt đèn và nâng đầu em bật dậy đuổi đi và đòi lại cái giường này. Nếu anh chị có lấy của ai hay là gỗ giường lấy của đình chùa gì đó thì chị lại tạ và đem trả họ đi. Chị ấy bảo: Ôi thế á, sợ thế. Không phải chị lấy của đình chùa gì đâu. Hồi anh chị mới lấy nhau nghèo quá, không có giường nằm, chị đã xin cái giường này của bệnh viện, người ta bỏ đi đấy chứ. Thì ra là giường bệnh viện. Có rất nhiều người đã mất ở bệnh viện, họ để xác ở giường này. Khi gia đình đưa xác về nhưng không chiêu được hồn về đâu, hồn người mất ấy vẫn quanh quẩn nằm trên chiếc giường ấy. Lúc có hai vợ chồng chị ngủ thì hai vía họ không đuổi được, nhưng hai anh chị ở nhà này và nằm giường này 10 năm rồi cũng không có con. Hai anh chị góp tiền mua đất làm nhà ra chỗ khác, rồi sắm được giường mới, đồ dùng mới thì đẻ được một đứa con gái. Anh chị gần 50 tuổi rồi, con mới hơn 10 tuổi. Từ hôm sau tôi không dám nằm giường ấy. Tôi cứ đốt đèn suốt đêm và trải chiếu nằm dưới đất. Nhưng cứ nửa đêm là đèn phụt tắt tối om, và tôi thấy ớn lạnh, như có vài người đang ở trong nhà. Có những tiếng xì xầm nói chuyện. Tôi bật dậy đốt đèn dầu, vặn to lên để chỗ khuất. Thấy không có gió gì, cửa gỗ đã cũ nên cũng có khe hở. Tôi nghĩ gió sẽ lọt qua khe cửa rồi lại tắt đèn, nên tôi lại vây xung quanh ngọn đèn những mảnh giấy bìa nữa. Nhưng cứ nằm xuống một lúc là đèn lại bị tắt và những tiếng nói chuyện xì xầm như tiếng người vọng vào tai. Sáng hôm sau tôi mua một số hương hoa quả, bánh bao, mấy bộ quần áo chúng sinh tôi cúng. Ngoài chợ xì xào bàn tán: Cái con bé này quê ở đâu mà nó bạo thế nhỉ? Không biết nó có bị ma ám hay không, chứ bao nhiêu người ở đấy toàn bị ma đuổi và bóng đè, chẳng ai ở được, phải bỏ hết đi ấy. Nhà ấy nhiều ma lắm. Trước lại có người tự tử treo cổ trên xà nhà nữa. Người quanh đây biết thừa, hú vía có ai dám ở đâu. Thế là tôi thấy giận tóc gáy, thầm nghĩ: Thì ra những điều mình trải nghiệm là có thật, mình vẫn cứng bóng vía đấy chứ. Nhưng tôi cũng sợ trả nhà anh chị ấy không dám ở nữa. Sau đó khi cậu em chở gà ra, tôi quen chị Tài quê Thái Bình, chị đi bộ đội, rồi yêu anh Sông quê Hải Phòng. Hai anh chị ấy lấy nhau, thủ trưởng đơn vị đứng ra tổ chức cho anh chị trong quân ngũ. Khi được về phục viên, hai anh chị xây nhà ở đất của bố mẹ anh để lại, còn chị mua được kiosk gần chợ bán thóc gạo. Hàng của đại lý quê Thái Bình chuyên chở ra giao cho chị. Cứ 3-4 ngày chị bán hết, lại chở ra một chuyến ô tô tải thóc gạo giao cho chị. Tối chị về nhà ngủ. Chị thấy tôi chịu khó thật thà, nên chị cho ngủ ở kiosk ấy và trông hàng cho chị. Những lồng gà được để ngay ngắn trước cửa quán. Sáng dậy tôi nhờ anh quản lý bãi xe khênh hộ lồng gà ra chợ, rồi quét dọn cửa hàng và mở ra cho chị ấy. Lúc 7 giờ chị ra thì chỉ việc bán hàng. Đợt ấy bán may, có 2 hôm là hết mẻ gà rồi. Sáng mai định về nhà nghỉ vài ngày rồi mới đi chuyến khác. Đêm hôm ấy tầm hơn 12 giờ đêm, tôi vừa đóng cửa quán của chị vào nằm, vừa đặt mình như kiểu có bóng đen đè lên. Hình ảnh cái bóng đen cao lớn và không rõ mặt, chỉ thấy hai tay nó dài, nghèo ngào đẩy lông lá, hơn cái hồi bắn rau gặp ở đường 10 có cây xà cừ. Bóng đen đè chặt người tôi, không cựa quậy được, muốn vùng dậy đẩy nó ra, mà như người trói chặt vào bao tóc của chị ấy. Lại có 2 người khác to cao, bật đầu tôi dậy, bóng đen kia biến mất, nhưng 2 người kia cũng đuổi. Con này, mày ở đâu đến đây? Lại dám nằm vắt vẻo đè lên người chúng tao thế hả? Dậy ngay! Chính họ cũng nâng đầu tôi bật dậy. Tôi đang ngồi trên bao thóc ở cạnh tường phía trong. Nửa tường ấy giáp bên tường nhà anh bán chè Thái Nguyên.
Tôi dụi mắt, tim đập thình thịch, lấy cây nến của chị chủ quán đốt lên cho sáng. Nhưng từ đó thấy giận người, không dám ngủ và không dám nằm trên bao thóc giáp tường. Tôi bỏ giường gấp ra nằm sát mép cửa và đốt nến to để nguyên. Nhưng cứ nhắm mắt vào ngủ là nến lại bị tắt. Tôi nghe thấy tiếng xì xầm nói chuyện như người Trung Quốc. Tôi giật mình mở mắt ra, nến lại tắt ngỏm tối om om. Bên ngoài trời tối như mực. Tôi lại lấy cây nến khác bật diêm châm lên. Ngồi yên một lúc không thấy có gì, lại nằm xuống giường gấp định ngủ đi để mai còn về, không thì thiếu ngủ lại say tàu xe. Nhưng vừa chợp mắt lại nghe tiếng nhốn nháo ầm ĩ xì xồ. Tôi cố mãi cựa mãi mới mở được mắt, mà rõ ràng là đầu óc tôi tỉnh, nhưng người thì như bị trói chặt, đè chặt, không nhúc nhích được, thì lại bị tắt nến tối om. Lần này tôi giận tóc gáy rồi và bật nến cháy to lên, không dám ngủ nữa. Tay cầm con dao inox dài khoảng 20 phân, tôi chuyên đựng ở cái túi đeo bên người để cắt dây và gọt hoa quả, đồng thời phòng thân. Lần này vẫn bị nâng đầu bật dậy ngồi yên ở cái giường một đấy. Phải thức thôi, bây giờ đã 3 giờ rồi. Cố lúc nữa các chị Thủy Nguyên ở dưới đò chở hàng Khuân lên chợ bán, sẽ đông người đi chợ thì mình sẽ tranh thủ ngủ. Đến 7 giờ mình dậy, rồi 8 giờ đi chuyến tàu cao tốc sớm nhất để về quê. 7 giờ sáng chị Tài ra bán hàng. Tôi cũng không dám kể hiện tượng tôi chứng kiến và trải nghiệm qua ở cửa hàng nhà chị, sợ chị không tin cho mình là hoang tưởng, rồi mọi người biết lại ảnh hưởng mang tiếng là quán chị ấy có ma rồi mất khách. Nghĩ vậy tôi chỉ lặng lẽ hiểu một mình. Sau đêm ngủ ở quán hàng chị Tài, gặp phải hiện tượng ma như vậy tôi không dám kể ra với ai. Đợt này hai chị em vẫn mua mấy lồng gà rồi, nhưng tiện chuyến, tiếc công tiền xe cước phí. Thấy rau và cà rốt ở quê nhiều mà rẻ quá, tôi mang kèm theo 2 bao cà rốt và 2 bao bắp cải, mang đi bán để bù vào tiền xe. Đợt này tôi không dám ngủ mà vẫn thức, nằm ở giường gấp để ngay cạnh cửa. Tôi cứ đốt nến to lên ngồi đọc sách, đọc truyện. Đến 3 giờ mà mọi người đã dọn hàng rồi. Tôi cũng nhờ anh quản lý bãi xe ấy khênh hộ ra chợ. Tôi bán được hết cà rốt và bắp cải ấy. Tôi chặt hết lá bắp cải cho chị Tài để chị nuôi gà, nuôi lợn, đỡ phải mua rau. Ở đấy tôi quen một chị là giáo viên dạy cấp 2. Chị thường ra chỗ tôi mua vài lần thành thân thiện. Chị giáo viên dạy toán lý hóa cấp 2. Qua tiếp xúc, chị tưởng tôi là giáo viên dạy văn. Chị là người gốc huyện Cát Hải. Chồng chị trước kia là bộ đội Campuchia. Bây giờ anh hay có bệnh sốt rét. Anh túc tắc làm xe ôm kiếm tiền tiêu vặt. Chị hay mua rau và cà rốt chỗ tôi. Cũng có việc hoặc hôm nào thích thì chị mua con gà về thịt. Tôi thường xuyên cho chị rau và cà rốt chứ không lấy tiền. Vì nhiều hôm chủ nhật chị đi chợ, thấy tôi bận rộn, chị bán hàng phụ giúp tôi. Anh chị lấy nhau 10 năm rồi vẫn không có con. Năm ấy chị đang ngoài 40. Anh chị ấy cũng không được hạnh phúc cho lắm. Chị Tài cũng được tôi cho rau lợn, cà rốt bán tồn lại. Tôi cũng cho chị hết. Chị rất thích và quý. Chị cho tôi ở nhờ quán vì rất tin tưởng tôi. Chị nhờ vợ chồng anh chị chuyên bốc vác gạo thuê cho chị ấy, đục 2 bên tường rồi để 5 cái đòn tay bằng gỗ lim, gỗ táo rất chắc, rồi ghép những tấm phản gỗ của nhà chị chuyển ra. Chị ngăn lên, làm cái gác xếp gỗ chắc chắn cho tôi ngủ trên đấy và trông nom hàng hộ. Sáng ra dọn sẵn cửa hàng giúp cho. Chị nhàn nhã hơn, chị hài lòng. Vì đợt trước chị thuê một đứa cháu phụ giúp trông hàng hộ, phải nuôi nó và trả công. Nó toàn bốc trộm tiền của chị ấy. Tôi ở lên đấy nhờ chị nên vẫn phải thức đêm, không dám ngủ, và cũng không kể cho ai nghe hiện tượng ma quỷ và bóng đè. Nhưng đến chuyến sau, tôi mệt và buồn ngủ, không thể thức được mãi. Tôi buồn ngủ lắm. Hôm ấy trời giông gió và tối đen. Tôi đốt ngọn nến cao to nhất để dưới. Tối nằm trên gác ngủ chỗ ấy. Cái gian kiosk xây tường 20 rất chắc chắn, toàn bằng gạch chỉ cao hơn 4 mét, nên chị vẫn phải làm cầu thang gỗ cho tôi trèo lên gác xếp ấy. Tôi vừa nằm xuống thiếp đi thì bên tai toàn nghe những tiếng ò ò rất ồn ào. Đồng thời người tôi và đầu tôi như bị trói chặt. Nhưng trong tâm thức vẫn tỉnh. Rồi tiếp tục một bóng người đen xì xì, nhe 2 hàm răng trắng ởn, 2 tay nghèo ngào dài ngoằng, cũng đen xỉ toàn lông lá.
Nó giơ tay ngoi lên gác xếp ấy rồi đè chặt lên người tôi. Tôi ú ớ không cựa quậy được, trong đầu óc vẫn tỉnh, vẫn biết, nhưng bị bóng đen ấy đè chặt. Tôi cố gắng nhậm trong đầu: Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Đại Từ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát giúp đỡ con. Thế là tôi thấy nhẹ người và cựa quậy được. Lạ kỳ, ngọn nến loại 10.000 một cây to lắm, thế mà lại tắt ngòm, lại tối om om. Lúc ấy cả những người khác thì sợ hết linh hồn, nhưng tôi sợ ma thì ít, mà tự nhiên cứ bực bội thì nhiều. Tôi bảo: Tao buồn ngủ lắm rồi, mà chúng mày cứ quấy nhiễu. Tao không sợ lũ ma quỷ chúng mày nữa đâu, tao sẽ chém đấy. Thế là một tay cầm con dao inox bộ hoa quả dài 20 phân, một tay cầm cây kéo cắt dây khâu bao gạo của chị Tài chủ quán. Con dao tôi đặt lên ngực, còn tay phải vẫn cầm cái kéo. Tôi tiếp tục đốt nến lên, nhắm mắt nằm ngủ tiếp. Vừa ngủ yên lại tiếp tục lũ người ồn ào xì xầm không rõ tiếng, cứ sấn vào đè chặt và ngọn nến lại tắt ngòm. Lần này tôi càng tức, vẫn rợn tóc gáy. Tôi tụt xuống không dám nằm lên gác xếp ấy nữa, tiếp tục đốt 2 ngọn nến to đùng lên và bỏ giường gấp ra nằm sát mép cửa. Tôi gối thêm một con dao chỗ trên đầu nằm đè lên, hai tay vẫn cầm dao và kéo như thế, đốt hẳn 2 ngọn nến to lên. Cái quán chừng 15 mét vuông chứ có rộng lắm đâu, 2 ngọn nến to thế sáng lắm rồi. Tôi tiếp tục nằm ngủ xuống vì người quá mệt và buồn ngủ. Lần này phải đến 3 giờ đêm rồi. Có chị Lan người Hải Phòng đang dọn hàng lên chỗ sân bãi, cách chỗ quán tôi nằm chỉ 100 mét. Chị bán hàng ăn đêm. Bây giờ là 3 giờ đêm mới bán xong, đang dọn hàng. Tôi vừa thiếp ngủ đi, lại bị rất đông người vây xung quanh cái giường gỗ chỗ mình nằm đẩy lên, có ý là đuổi mình. Còn một số trẻ bâu vào người, túm áo, túm tay tôi lôi dậy, xin ăn, xin cho tiền. Tôi cựa quậy và vùng dậy, 2 ngọn nến lại tắt ngòm. Lần này, 2 tay cầm 2 con dao trắng inox ấy, tôi chém loạn xạ và chạy vọt ra ngoài. Chỗ đoạn sân có chị Lan, người Hải Phòng, đang dọn. Chị ấy vất vả nuôi 7 người con mà không cùng bố, vì chị cứ quan hệ với họ, bụng to nó đều nó bỏ. Nuôi con một mình, lại bụng to với người khác. Cứ thế 7 đứa con, cũng phải 4-5 bố khác nhau, mà gặp toàn người phụ bạc chỉ chơi bời, rồi quất ngựa truy phong. Nói chuyện tiếp về tôi vừa chạy vừa khua dao vừa kêu: Chúng mày nái hết ra, đừng có quấy nhiễu trêu người nữa, mai tao mua đồ tao cúng cho. Tôi vừa nói vừa chạy ra đến chỗ chị Lan dọn hàng ấy. Chị ấy ngạc nhiên thấy tay tôi cầm dao vừa chém trong không khí vừa nói một mình. Chị ấy bảo: Cô Thanh đấy à? Sao đang đêm cô lại chạy vọt từ trong nhà ra, lại cầm dao chém và nói chuyện với ai đấy? Cô bị mơ ngủ à? Cô bị mộng du à? Tôi nói ngay: Em không mơ ngủ, em không mộng du gì cả. Đầu óc em vẫn tỉnh như sáo, mà có mấy bóng đen cứ đè vào người quấy nhiễu và tắt hết nến. Lại còn hàng lũ trẻ con bâu vào bôi áo giật tay, cấu vào người ý xin tiền xin ăn. Đồng quá, em phải chạy vào khua dao thật ấy, em không nói điêu đâu. Chị ấy bảo: Ôi trời, thế là ma đấy, em cứng bóng vía thế. Nhưng người khác thì chết khiếp rồi. Bây giờ mới có 3 giờ đêm. Mai em mua các thứ cúng chúng sinh, chắc ở đây có nhiều ma đói ma khát. Họ thấy em từ tâm nên họ xúm vào xin đấy. Em cúng cho người ta đi, người ta cho được no nê sẽ phù hộ cho đắt hàng đấy. Em cũng không dành cúng những gì và sắm cái gì cho người âm. Chị có biết thì bảo em, xem cần cúng những gì cho chúng sinh. Thì em mua một số quần áo chúng sinh, tiền vàng hương hoa, nấu cháo hoa, bánh bao là chính. Ở đây toàn ma Tàu, người Tàu chỉ ăn cháo và bánh bao thôi. Lúc ấy là 4 giờ, cái đứa ở Thủy Nguyên, nó lấy chồng ra đấy. Nó được nhà chú thím về đằng chồng cho mượn cái cửa hàng ngay cạnh kiosk của chị Tài. Lúc đó nó cũng xuống dọn hàng. Nó bảo: Cô Thanh ơi, bố mẹ chồng cho bảo ở quanh đây nhiều hải cốt, nhiều ma Tàu lắm. Ngay chỗ trước cửa quán nhà cháu giáp chỗ cô Tài đây này, có cái ván đỏ chét chôn dưới này không ai nhận và chuyển đi đâu. Cho nên tháng đôi tuần mẹ cháu toàn sắm đồ cúng cho ma đói ở đây đấy. Đã hiểu rõ về hiện tượng suốt đêm xảy ra như vậy, đồng thời chị Lan và cháu Hân ở Thủy Nguyên lấy chồng ra đây mách cho biết hết tình hình như vậy. Nhưng tôi vẫn không hé răng kể lể gì,
về ma quỷ với chị Tài chủ quán. Chủ nhật tuần ấy ra chợ, thấy tôi bán hàng đông khách, chị Hương giáo viên lại ở đấy bán phụ giúp tôi. Chị rất hiểu và có gì lại tâm sự với tôi. Chị bảo, hay là em buôn bán lâu dài ở đây thì chị bảo với chồng chị để cho một đám đất ở vườn nhà chị mà xây nhà ở đây mà buôn bán, không phải ở nhờ quán của chị Tài nữa. Ngày ấy đất cát nhà cửa rẻ, có thể cho nhau cũng được, hoặc chỉ vài triệu là mua được lô đất xây nhà rồi. Tôi mừng quá. Thật không? Thế chị bảo với anh đi nhá. Đúng là ở đời, mọi chuyện đến với ta đều là duyên số và nhân quả, chứ không phải vô tình. Chuyện ấy, cái máy đổ trần ở quán chị Tài, nó cứ bị chóc và rơi xuống từng mảng. Vì hồi ấy không có xi măng, toàn vôi với cát, nên giờ rơi hết, chóc hết xuống thóc gạo. May mà không bị rơi trúng đầu. Thế là chị Tài đành phải tháo dỡ ki ốt ra để xây lại. Còn tôi thì được vợ chồng chị Hương để cho đám đất 30 mét vuông. Anh chị lấy 5 triệu. Đó là năm 2002. Tôi tự ý làm, chứ không bảo với chồng. Vì anh ấy hiền lành, không bao giờ soi mói tiền nong buôn bán ra sao. Mọi việc tự tôi làm ra và chi tiêu. Nhưng tôi không hoang phí, chỉ nhăm nhăm góp tiền vào để mua đất. Tôi đào một cái bể chìm cũng sâu và to để hứng nước mưa, lấy đất ấy đổ vào nền nhà. Tôi cũng mua gạch, cát và xi măng về xây 22 mét vuông. Còn để lối đi và chỗ trống là tôi cũng mượn thợ đào bể chìm đựng nước mưa. Nhân tiện, anh chị còn trống một đám đất giáp chỗ tôi làm nhà ấy, nên anh chị đào móng làm công trình phụ. Cái đất đào lên thì đổ làm nền, còn một nửa anh xây bể chìm và nước mưa như tôi, một nửa xây bể phốt. Cái chỗ cạnh tường nhà chị ấy có cái bể nổi cũ đựng nước máy, khi làm công trình phụ phải phá hết ra. Ôi, ngay dưới đáy bể nổi ấy, trên mặt đất chứ có sâu đâu mà khi xây dựng hồi trước, anh chị không để ý. Sát ngay dưới hàng gạch ở đáy bể nổi ấy là một cái đầu lâu, vẫn nguyên sọ to, đá bạc trắng, nhìn rất kinh, mà không thấy xương chân và xương tay mình mẩy đâu cả. Anh chị lại đi mua cái tiểu sành cho vào, thắp nén hương khấn vái và mang lên núi để. Mấy ngày sau, tiện thể tôi mượn được thợ ở quê ra Hà Nội làm hộ tôi, nên anh chị bảo họ đào bể và làm móng công trình phụ cho anh chị ấy luôn thể. Ngày nào làm cho tôi thì tôi chấm công về mình, còn ngày nào thợ làm cho anh chị thì tôi chấm công về anh chị. Sau này làm xong tổng hợp hết bao nhiêu công của người nào thì người ấy trả. Hồi đó tôi nhớ mỗi công là 300.000 đồng. Khi thợ đào bể cho vợ chồng chị Hương sâu đến ngập đầu người thì ôi trời, những đám đất ấy vừa đen vừa mục, dễ đào chứ không màu vàng và rắn chai vào. Những đám đất đen bốc mùi hôi thối. Đầu lâu, ống xương chân, xương cánh tay cẳng đen, xương sọ đầu lâu lăn lóc, còn xương ống chân ống tay thì chồng chất lên nhau. Những người già và từng sống ở đây họ bảo là từ hồi chiến tranh chết người nhiều lắm, chỉ có lớp đất chôn vùi xuống thôi, toàn là người Trung Quốc ở, và cái làng gần chợ này chính là nghĩa địa, nên cả khu ấy nhà ai cũng có hải cốt dưới lòng đất. Làng ấy rất nhiều ma tàu. Chỗ đất anh chị để tôi xây nhà vườn ấy là vườn chuối, chẳng biết ở dưới có hải cốt mồ mả không. Tôi đào móng nhà xây sâu chừng 80 phân, rộng ngang móng tường phải hơn thước. Tôi đổ độn gạch vụn, gạch ba vanh xuống móng tường rất chắc chắn. Còn bên nhà chị Hương, cứ bới đất rộng ra xung quanh là lại đầu lâu và xương chân tay, xương sườn đã mục. Nhiều cái sọ đã mục chỉ còn từng mảnh như gáo dừa. Anh chị cứ phải mua mỗi đầu lâu là một tiểu sành. Nghe anh tính là hết hơn 500.000. Hồi ấy cũng là to đấy. Còn tôi lại mua nải chuối nhỏ và 5 điếu thuốc lá, 5 nén hương cắm vào một tiểu sành. Tổng tất cả là 20 chiếc tiểu, mà có mỗi một đám đất đào bể đấy, chứ cả khu ấy là nghĩa địa thì không biết đâu mà kể. Giờ dân cứ làm nhà ở hết lên trên ấy rồi, nên khuất mắt trông coi, hậu sinh chẳng biết đâu mà lần. Bảo sao khu đấy dân toàn ăn chơi cờ bạc lục đục, con cái nghiện hút. Trong đám 20 tiểu sành mà anh chị cho hải cốt vào, có một cái vòng đeo tay màu xanh cẩm thạch trong suốt rất đẹp. Chồng chị thấy đẹp và tiếc nên đã giữ lại, không bỏ vào tiểu cho họ, mà nó cũng lẫn lộn, chẳng nhớ là ở cánh tay nào. Khi bỏ hài cốt vào rồi, anh rửa sạch đi,
rửa bằng nước nấu hoa hồi quế thơm. Trông cái vòng ngọc thạch trong suốt đẹp lắm. Chỉ là của người Tàu và nhà giàu lắm mới có vòng ngọc thạch ấy. Anh gói vào giấy bọc bạc để trên ngăn tủ đứng ở giữa nhà. Còn 20 chiếc tiểu sành anh chị thắp hương và thuê xe ôm chở đi, đặt gọn hết lên núi. Sau đó anh chị chưa có kinh phí nên chưa xây được, để tạm đấy. Còn tôi xây cao 4-5 mét, xong đổ mái bằng, gần hoàn thiện xong rồi mới kể cho chồng biết. Anh ấy và em trai có ra thăm, qua nhà một hôm rồi lại về. Được mấy hôm chồng tôi đặt xe chở gỗ ở nhà ra làm cái gác xếp lửng. Tôi ở đấy buôn bán, còn cậu em đi làm mỏ than ở Cẩm Phả, Quảng Ninh. Chồng tôi chịu khó lắm, ở nhà cày cấy, chăn nuôi, hai chị em không buôn gả nữa. Tôi ở tạm nhà mới xây ấy và buôn bán rau củ quả. Nhà chị Tài ở dưới ki ốt phá ra xây, ở giữa chân tường chỗ mà để bao thóc tôi nằm lên ấy, cũng là một bộ hài cốt người Tàu, cao to, dài lắm. Chị sợ hú vía, lại phải thuê thầy đến cúng và mua tiểu sành cho hài cốt vào rồi chở lên núi. Tôi ở nhà đấy xuống chợ bán hàng, chưa về nấu ăn, lại nghỉ một giấc đến tầm 2 giờ chiều, lại bán hàng buổi chiều đến tối mới về. Tôi cũng sắm tủ đứng, lắp điện thoại bàn ở nhà một cái, ở chợ một cái. Tôi sắm tivi để xem, thấy tinh thần thoải mái và vui khỏe hẳn ra. Trưa hôm ấy tôi về thấy có bộ phim truyện Trung Quốc hành hình tội nhân bằng ngũ mã phanh thây. Họ để tội nhân nằm đấy, trói chân tay giang ra 4 phía, đầu một phía. Họ buộc dây thừng chắc và to 5 phần cơ thể như vậy vào 5 con ngựa, cho 5 con ngựa thi nhau kéo giằng xé thân xác tội nhân. Tôi thương và xúc động, căm uất quá, cứ khóc và chửi bọn hành quyết. Tôi khóc một mình với tivi. Chị Hương nghe thấy tiếng tôi khóc rấm rứt một mình trong nhà, tưởng có chuyện gì chạy sang. Em bị làm sao đấy? Có ai ở trong nhà đánh đập ai à? Tôi vẫn giàn giụa nước mắt bảo. Chị ơi, tivi họ chiếu phim, họ hành hạ cho người xé xác người ta. Em thương quá, em khóc đấy. Chị bảo. Ôi trời, mày sống nội tâm tình cảm quá, tắt đi, không xem nữa. Rồi càn quấy đầu óc, rồi lại mê sảng ra. Về sau thấy đau đớn quá, tôi không dám xem nữa. Tôi mệt và buồn ngủ, nên đã ngủ ly bì không biết gì. Thì nhìn ra cửa sổ, chỗ giáp bên bể chị Hương mới đào có nhiều hài cốt ấy. Tôi nhìn rõ người thanh niên cao to, mặt trắng, to phèn phẹt, hai hàm răng trắng ẩn. Họ ghé mặt nhòm qua cửa sổ. Họ nói với tôi bằng tiếng Trung Quốc, nhưng trong đầu óc tôi lại nghe rõ. Mày ơi, tao thích mày lắm, tao yêu mày rồi, tao phải lấy mày làm vợ. Năm nay tao 36 tuổi, đi với tao, tao sẽ rất yêu chiều và quý mến mày. Năm ấy tôi 39 tuổi, lại vang bên tai có tiếng gọi to hơn người thanh niên kia. Thanh ơi, mày có dậy xuống chợ bán hàng không? Mày ngủ quên à? 3 giờ chiều rồi đấy. Hôm qua ngày rằm mày thắp hương, mày không đặt lá trầu quả cau lên đâu. Tôi giật bắn mình ngồi bật dậy, toát mồ hôi, tim đập loạn xạ. Nhìn đồng hồ treo tường thì đúng là 3 giờ chiều thật rồi. Nhìn xung quanh im lặng, không có ai, tôi hơi run. Thì ra mình vừa mơ ngủ. Cái thằng Trung Quốc nó ngó vào cửa sổ chỗ này đây. Nhưng còn tiếng người gọi to như thế là ai? Không có ai ở đây cả. Tôi chạy lên bàn thờ ở trên gác kiểm tra đồ thắp hương. Đúng là không có lá trầu quả cau thật. Hôm ấy là chủ nhật, tôi bán đắt hàng nên về sớm. Nhớ là còn mấy ngày nữa là rằm tháng 7. Tôi thấy nhà anh Tuất, chị Hương đốt một đống tàn tro than nhiều thế. Tôi thầm nghĩ, chắc hôm nay chủ nhật anh chị ở nhà được, nên cúng ngày rằm tháng 7 trước đây mà. Vì lý do tính chất công việc nên người dân ở đây cứ lựa có lúc công việc gì thì dụ cưới xin hoặc cúng bái là cứ tổ chức vào ngày chủ nhật thì mới đông đủ con cháu gia đình. Chắc hôm nay anh chị cũng làm như thế. Nhưng hôm nay tôi không nhìn thấy chị Hương đâu cả. Mải việc của mình cứ tưởng anh chị mệt đóng cửa đi ngủ sớm, nên tôi cũng không ngó sang và không hỏi. Đến mai khi tôi đi chợ về, thấy chị Hương buồn bã khóc sưng vù mắt lên, tôi hỏi: Hôm nay chị có chuyện buồn gì thế? Chị kể: Chị khổ lắm em ơi. Thằng Tuất Lợn, vì anh ấy béo nên cả nhà anh em họ hàng toàn gọi là Lợn. Chị Hương nói tiếp: Nó ghen tuông mù quáng, nó cục xúc. Hôm qua chị về Hải Phòng có việc, nó toàn nghi cho chị có bồ, nên nó mang hết quần áo sách vở, giáo án, cả bằng tốt nghiệp và bằng sư phạm của chị nữa.
Nó tống hết vào cái chậu nhôm to, đổ xăng dầu đốt hết rồi em ơi. Ôi trời, tôi giật hết mình. Không ngờ thì ra lâu nay anh chị lục đục đánh gãy nhau suốt. Nhưng tôi cứ đi chợ sớm bán hàng. Có hôm thì giữa trưa mới về qua nhà một tí. Có hôm nhiều hàng là ở chợ cả ngày tối mới về. Nên tôi không biết anh chị cơm không lành, canh không ngọt. Từ sau khi anh đào bể làm móng công trình phụ, tôi bảo: ôi, khổ thân chị quá. Mà chị giữ kẽ không tâm sự nên em chẳng biết gì. Bảo sao hôm qua em nhìn thấy đống tro than to lù lù ở đây. Em cứ tưởng anh chị cúng ngày rằm tháng 7 trước mấy ngày ấy mà. Từ hôm sau anh chị không nấu cơm ăn chung nữa. Anh đi làm xe ôm, thích ăn gì thì ăn. Chị đi dạy học về xuống quán chợ ăn tạm cơm hàng. Tối hôm sau tôi thấy anh chị cãi nhau. Anh đuổi chị ra khỏi nhà, chị không đi. Tối hôm sau lại đang đêm, tôi dậy đi giải, lại thấy anh chị cãi nhau tiếp. Anh đánh đuổi chị tiếp tục. Đang đêm biết đi đâu. Tôi dậy nghĩ bụng đứng ra bảo vệ giúp chị ấy chứ. Chị chạy vọt ra chỗ cửa lách. Tôi lao ra cái chỗ lưu không móng nhà tôi, chỗ trống ấy. Anh đuổi theo chị lối cửa lách ấy. Anh túm được đôi dép và ném vù theo chị. Vừa lúc tôi lao ra canh cho chị chạy, liền lãnh trọn đôi dép vào giữa mặt tôi. Tôi bảo: có chuyện gì anh chị tử tế nói chuyện với nhau. Anh không được đánh đuổi chị như thế này. Thế là anh đóng chốt cửa lách vào, không cho chị về ngủ nữa. Chị sang nằm ngủ cùng tôi. Lúc này chị em mới có dịp tâm sự. Trước kia chị thuộc diện xinh đẹp lắm, hoa khôi của trường đấy. Anh đi bộ đội Campuchia về. Hồi đó bộ đội yêu được giáo viên là mẫu hình lý tưởng rồi. Chị và anh cưới xin tổ chức hoành tráng linh đình. Đến lúc xong việc mọi người đi ngủ rồi, anh chị ngồi kiểm soát những tặng phẩm và phong bì mừng đám cưới. Chị tái mặt giật mình sợ hãi khi thấy có cái hộp tặng phẩm của anh Tuất. Trong hộp đó có giấy tăng kim, giấy bạc, các loại giấy xanh đỏ tím vàng và một khăn tay mũi xoa, bọc trong một tờ giấy sớ và một con dao lam. Loại dao lam mà đàn ông hay cạo râu ấy. Một ông thầy cao tay nào đó đã yểm bùa. Có giấy sớ tên tuổi anh chị và con dao lam vào đấy. Do cô Tí, người yêu cũ cùng làng với anh. Chị Hương rất buồn và sợ hãi. Chị tìm hiểu và lúc này mới biết, trước khi đi bộ đội, anh Tuất và chị Tí đã yêu nhau, thề hẹn chờ đợi anh hoàn thành nghĩa vụ rồi về cưới. Chị rất yêu anh và ở nhà chờ đợi. Đặc biệt là mới đây khi về rồi, anh vẫn đến gặp người yêu và vẫn quan hệ với chị Tí. Khi chị thấy chậm kinh 3 tháng rồi, chị bảo anh xin phép gia đình cưới đi. Nhưng anh phụ bạc và chê chị nông thôn không có nghề nghiệp gì, anh không cưới. Khi chị bị sảy thai ra, không có hình người mà chỉ là một đầu người bị dị dạng, chỉ là cục thịt, chị gói vào mang đến trả nhà anh. Sau đợt đó, anh lại đi lại và quan hệ với chị Tí, chị lại có thai, nhưng anh vẫn chưa cưới. Chị tránh về Hải Phòng chỗ người quen họ hàng ở nhờ, rồi chị đẻ được đứa con gái, gửi ở đấy nhờ người nhà nuôi hộ, giấu giếm mọi người để đỡ mang tiếng là đẻ hoang. Chị gặp anh, bảo anh xin phép gia đình cưới chị đi, nhưng anh vẫn chê chị, không muốn lấy làm vợ chính thức. Chị vẫn hy vọng và chờ đợi. Đến khi anh tìm hiểu lấy được chị Hương là giáo viên, có nghề nghiệp đàng hoàng lại xinh đẹp và chuẩn bị ngày cưới đến nơi rồi, chị Tí đau khổ ê chề, chị căm thù uất ức. Chị nhờ người mách bảo tìm thuê được một ông thầy pháp sư cao tay làm bùa đánh phản cho vợ chồng anh Tuất sẽ không hạnh phúc và sẽ không có con. Bây giờ cuộc sống của chị Hương diễn ra đúng như lời nguyền của chị Tí và kết quả đánh phản của ông thầy vậy. Lấy nhau 10 năm rồi, không đẻ được đứa con nào và bây giờ anh lại sinh chứng đánh đập và đốt phá, chửi bới cậy nhà, đuổi chị suốt ngày đêm. Tôi và chị Hương buồn bã tâm sự và khóc với nhau suốt đêm. Hai chị em thức trắng không ngủ được. Nhưng do chị khóc nên bị sưng húp mắt lên. Chị không dám lên lớp. Hôm sau chị phải báo cáo nhà trường là ốm, nhờ nhà trường cử đồng chí khác dạy thay chị một hôm. Tôi vẫn phải công việc của mình đi chợ bán hàng. Chị Hương vẫn cố gắng nín nhịn, vì chị nghĩ giờ anh ta đuổi ra khỏi nhà cũng chưa biết là ở đâu được. Và lại chuẩn bị sắp đến ngày 20 tháng 11 rồi.
Các em và phụ huynh đến thăm thì lộ ra vợ chồng cô giáo bỏ nhau, thì còn mặt mũi nào nữa. Chị cố gắng cắn răng nhịn nhục để qua ngày lễ hiến chương nhà giáo 20 tháng 11 này đã. Nếu quá thể thì chị sẽ liệu sau. Hôm đó các em học sinh và phụ huynh đến chúc mừng cô giáo đông lắm. Họ tặng chỉ mấy bộ cốc chén và mấy mét vải lon để cắt áo thì còn dùng được, còn đầy một nhả hoa không có chỗ chen chân. Anh Tuất nhìn cả ngứa mắt, thật là lãng phí quá. Chị Hương tặng lại cho tôi một bộ cốc chén. Chị bảo: em thích bó hoa nào đẹp ưng ý thì lấy về cắm vào bình cho đẹp, chơi mấy ngày nó héo rồi hãy bỏ đi, còn chờ đến 12 giờ đêm vắng người giúp chị nhé. Tôi lấy một bó hoa đẹp về cắm. Đến nửa đêm, chờ mọi người ngủ hết, hai chị em khuân ra giấu nén chặt vào thùng xe rác. Phải làm đêm vắng không cho ai biết. Đó là khoảng thời gian năm 2014. Những ngày tiếp theo, cây muốn yên mà gió chẳng dừng. Anh vẫn sinh sự và chửi bới đuổi chị đi, một mực không cho chị ở. Anh còn xúc phạm rằng: loại mày thì giảng cho ai? Giáo viên gì mày? Mày chỉ là loại giáo mả thì có. Tao nhặt mày ở đống rác về thì tao cũng trả mày về đúng vị trí của nó. Đúng là người vô học. Chị nghĩ vì danh dự với nhà trường, với bè bạn và các em học sinh nên chị cố gắng nín nhịn. Nhưng anh ấy vẫn không để yên thân. Không hiểu sao cứ một mực đuổi chị. Lần này rút kinh nghiệm, biết tôi nhào ra binh chị nên anh chốt cửa lách vào, không cho chị chạy vọt ra lối ấy để gọi tôi được nữa, và không muốn cho tôi chứa chấp chị nữa. Anh đuổi chị ra lối cửa trước, lôi hết sách vở, quần áo, đồ dùng, vứt hết ra cửa trước, giữa đường trục chính của làng. Chị chạy vòng lối đường cửa sau vào cổng phụ chỗ tôi. Chị gọi tôi ra. Hai chị em lại vơ hết đồ của chị bỏ vào bao nứa, mang sang nhà tôi ở tạm. Tôi rất thương chị. Tôi tâm sự thật lòng mình rằng: chị ơi, chị suy ngẫm đi. Đã đến nước anh ấy đối xử quá đáng, mất hết tình nghĩa thế này thì chị liệu đi. Không phải em xúi chị bỏ anh ấy, mà chính anh đang dở trứng ruồng rẫy, cạn tình cạn nghĩa với chị. Giờ con cái không có, hạnh phúc thì không, hơi tí cậy nhà là đuổi vợ. Thế thì để cho anh ta sống một mình. Chị có ăn có học, có nghề nghiệp trong tay, chỉ là trước mắt chưa có chỗ ở. Mà ở đây với em, anh ta cả ngứa mắt cũng không để yên thân đâu. Chị Hương bảo: em cho chị gửi nhờ quần áo ở đây, còn sách vở giáo án bằng cấp của chị nó đốt hết rồi còn đâu. Mai chị đi tìm thuê phòng trọ rồi ở tạm, sau đó tính liệu sau. Vâng, mình phải có lòng tự trọng chứ chị. Cố tình đuổi đi như thế không cần nữa. Chị làm đơn ra tòa sẽ được đền bù công lao xây dựng nhà cửa. Chị bù vào mà mua đất xây nhà. Chị Hương thông thoáng tư duy và nhẹ lòng hơn. Hai chị em cũng ngủ được. Hôm sau, chị hỏi thuê một phòng ở trên dốc chỗ gần phòng thuế. Tôi giúp chị chuyển đồ đạc lên, có bếp nấu ăn. Tối chị ngủ ở đấy, ban ngày đi dạy học. Còn tôi thì bán hàng ban ngày, tối lại chạy đến chơi thăm chị và động viên chị. Mấy hôm sau, anh Tuất có vẻ cô đơn buồn bã, gọi tôi vào và hỏi thăm tình hình chị Hương. Nhân đà tôi nói: sao anh quá đáng thế? Anh nỡ đối xử với chị như thế. Bây giờ chị thuê phòng trọ ở đấy và yên ổn rồi. Anh Tuất nhờ tôi nói hộ lại với chị Hương, mang chị quay về đoàn tụ. Tôi cũng đến tâm sự và động viên, bảo chị Hương có quay về không. Nhưng chị là người cứng rắn, có nghị lực. Chị bảo: lúc chị cố gắng nhường nhịn thì nó lên nước mặt, nó cậy nhà, đuổi chị đi bao nhiêu lần giữa đêm. Em cũng đã chứng kiến rồi đấy. Giờ có chỗ ăn ở ổn định rồi, đằng nào cũng mang tiếng rồi. Sống với nó không có hạnh phúc, không có con cái ràng buộc gì, cần gì phải ở đấy mà hầu hạ gánh vác lo toan cho nhà nó nữa. Chị gửi đơn đi rồi, chưa thấy nó ký. Đến tuần sau chị gửi thẳng đơn lên tòa án. Mặc dù anh ấy không ký, tòa án gọi cả hai người lên hòa giải, nhưng chị cương quyết ly hôn. Tòa án phải thụ lý giải quyết nhanh chóng. Đất ấy vẫn đứng tên bố mẹ chồng nên chị chỉ được tính giá trị ngôi nhà xây trên là đất công của hai vợ chồng. Chị được chia 40 triệu. Chị đền bù tiền mua đất chị gái ở khu ngân hàng. Chị xây nhà to 3 tầng 80 mét vuông. Tầng dưới cùng chị kê 2 hàng bàn ghế. Chị dạy thêm rất nhiều các em học sinh ở nhà và ổn định cuộc sống. Còn anh Tuất từ đó thì gầy ốm, sốt rét, môi thâm sỉ, nôn ra mật xanh mật vàng. Đêm ngủ anh mơ sảng,
Anh kể với thầy Bu anh, có người đàn bà cao lớn nói tiếng Trung Quốc, họ về bóp cổ anh và đòi chiếc vòng ngọc thạch. Anh ốm nặng phải vào viện cấp cứu. Tôi nghĩ ở gần nhà và dù sao anh chị cũng để đất cho mình làm nhà, nên tôi cũng tranh thủ giữa trưa đại hàng lại, tranh thủ vào viện hỏi thăm. Thấy họ cho ống nhựa vào mồm hút dịch ra ngoài, cứ một lúc là chảy ra lưng túi bóng, toàn nước xanh dị rất kinh. Anh ở viện được nửa tháng thì ổn, về nhà lại nhớ đến giấc mơ và có người về đòi vòng ngọc thạch. Cũng may họ trả cho 3 triệu, nhưng vẫn không bán, còn giữ lại và cất trong tủ. Nếu bán đi rồi thì tiền đâu mà chuộc. Nhưng 20 chiếc tiểu sành đựng hài cốt, giờ biết vòng ngọc ấy của hài cốt tiểu nào mà trả cho đúng được cơ chứ. Anh Tuấn từ hôm đỡ nôn mật xanh ra, người tạm ổn được xuất viện về nhà, nhưng vẫn yếu và môi thâm. Thầy Bu đẻ của anh có nhờ được người anh họ với ông cúng bái và xem xét hộ. Ông bảo: hồi trước chúng mày đào móng làm công trình phụ, đưa hài cốt vào tiểu rồi đưa lên núi để rồi, nhưng không cúng bái cho họ một bữa ăn, lại còn lấy vòng ngọc thạch của người ta. Ma Tàu họ kinh khủng lắm, họ đã tức giận và về nhà quấy nhiễu, làm cho vợ chồng lục đục đấy. Nó đã ám vợ chồng rồi đánh đuổi vợ, chính nó chia rẽ vợ chồng cháu rồi. Bây giờ mới biết thì chúng nó đã mỗi đứa một nơi. Giờ còn tính mạng thằng cháu, muốn được yên ổn mà sống, không ốm đau gì nữa, thì phải làm cái lễ tạ cho tất cả 20 cái tiểu hài cốt ấy, rồi xin trả lại vòng ngọc thạch thì mới yên, rồi may ra mới lấy được vợ mới. Hai ông bà và anh Tuất nhờ thầy cúng bái làm lễ tạ hộ. Tôi giúp làm cho anh ấy một con gà luộc và đĩa xôi, còn những thứ khác cần thiết thì thầy cúng ấy sắm hộ. Ông cúng trong nhà và cúng ở đám đất đào bể trước có hài cốt ấy. Xong rồi anh Tuất chở ông thầy lên núi. Ông mang theo 2 đồng âm dương, cầm theo vòng ngọc thạch, trong tay đi lần lượt 20 chiếc tiểu hài cốt ấy khấn vái và xin. Nếu của tiểu nào thì cho nhất âm nhất dương, tức là đồng sấp đồng ngửa. Ông đi từ 1, 2, 3, 4, 5 đến cái thứ 6 gieo quẻ thì mới được hiện lên đồng sấp đồng ngửa. Thế là ông đặt trả vòng ngọc thạch vào tiểu cho họ. Ông và anh Tuất đi khấn vái hết lần lượt 20 chiếc tiểu và cắm mỗi cái 5 nén hương, lễ tạ tại đấy lần nữa rồi về. Thế là từ đó anh ấy yên ổn và khỏe trở lại, da hồng hào, môi không bị thâm vạ nữa. Nhưng còn tôi thì đêm ngủ cứ bị bóng đè luôn tịch. Rõ ràng đầu óc thì biết, mà người thì cứ bị cứng đơ trói chặt, không nhúc nhích được. Lại hình ảnh người thanh niên Trung Quốc đợt trước hiện ra, xưng là 36 tuổi, cứ đòi đưa tôi đi. Nhưng anh ta chỉ đứng ở ngoài cửa sổ và ngó vào nói, chứ không vào được nhà, không vào được chỗ tôi nằm. Tôi nghĩ có lẽ do ông bà tổ tiên của tôi đã linh thiêng đi theo tôi để bảo vệ, cản trở không cho anh Ma Tàu vào nhà. Bằng chứng là đợt trước, giữa lúc 3 giờ chiều tôi ngủ quên, đã có tiếng người gọi giống y như tiếng Bu đẻ của tôi gọi đúng tên trong giấy khai sinh ở quê. Chứ lớn lên mọi người đều gọi tôi là Thanh Vân. Cái tên cũ ấy trong giấy cũ là không ai biết. Vậy mà hôm ấy tiếng người gọi đúng tên ấy bảo dậy đi chợ, còn bảo hôm qua mày thắp hương quên lá trầu quả cau. Thế là mới vùng dậy được và hồn ma Trung Quốc ấy không kịp lao vào nhà. Nhưng giờ lại vẫn tiếp tục hiện ra đứng ngoài cửa sổ và đưa tôi đi. Tôi cũng rất lo sợ, đêm đi ngủ toàn bật điện sáng choang và ngồi đọc sách, chép kinh nhà Phật, chứ không dám ngủ. Sau đó hơn tuần, tôi phải thu xếp hàng họ cho gọn. Tôi về quê nghỉ ngơi cho ổn định tinh thần và phải ngủ để lấy lại sức. Chứ ở đây đêm nào cũng thấy rợn người, chợp mắt đi là bị bóng đè chặt, không nhúc nhích kêu lên được, không dám ngủ tiếp. Ban ngày thì bận bán hàng, nên lúc nào tôi cũng thèm ngủ. Quyết định phải tạm gác mọi việc ở Hải Phòng lại. Tôi về quê và tâm sự hết cho chồng biết. Chồng tôi thấy thế càng thích, chỉ muốn tôi ở nhà, không muốn tôi đi buôn và mỗi người một nơi như thế. Nhưng ở nhà cày cấy thì chỉ có thời vụ, mà tôi thích kinh doanh buôn bán, chứ làm ruộng vất vả lại bí tiền. Tôi chỉ nghỉ tạm thời để ngủ lấy sức rồi tìm cách. Tuần sau tôi ra lại Hải Phòng. Tôi tìm được căn nhà 5 tầng cho thuê, ngay mặt trục chính lối ra cảng, đằng sau quay lưng vào chợ, địa điểm thuận tiện cho việc buôn bán và kinh doanh khách nghỉ. Tôi liền đến thăm và làm hợp đồng.
nhà ở giáp nhà anh Tuất. Tôi cho một chị bán hàng bánh kẹo thuê. Tôi về quê rủ chồng ra cùng làm ăn buôn bán và kinh doanh dịch vụ du lịch. Vì chồng tôi là người Việt gốc Hoa. Anh ấy nói tiếng Trung rất giỏi. Khách nước ngoài ở đây rất nhiều khách Trung Quốc, mà người Trung Quốc nếu hiểu và đối xử đúng, nhận là bạn bè thì họ thích lắm. Họ rủ hết mọi người đến, tha hồ mà bán cho họ, lại được giá đắt hơn khách Việt. Ông nội anh ấy là người Hoa, thầy anh ấy sang Việt Nam từ thuở nhỏ và lấy mẹ anh là người Hải Phòng, nên anh ấy được dạy và học tiếng Trung từ nhỏ. Anh ấy nói tiếng Trung như mình nói tiếng Việt, mà khu du lịch rất nhiều khách nước ngoài, nhất là người Hoa. Tôi tìm cách để lôi anh ấy ra bằng được, vừa không sợ ma tàu, vừa có người làm cùng, chứ một mình tôi không thể cáng đáng nổi hết các việc. Không cho anh cày cấy nữa, để ruộng cho chú em chồng làm, và chú ở nhà trông nom nhà cửa hộ. Chúng tôi có 3 đứa con, 1 trai 2 gái đã lớn. Các cháu đều tự tìm làm công việc phù hợp và ổn định rồi. May quá chồng tôi hiền lành và chịu khó, nên đã nghe theo. Hôm tôi ra dọn nhà để xuống nhà mới thuê, nhà anh Tuất cũng không ở đấy nữa rồi. Anh bảo đêm nào cũng nghe tiếng người Trung Quốc nói chuyện xì xầm với nhau trên mái nhà. Anh sợ tối và không ngủ được. Anh về nhà bố mẹ ở trên xã, cho ông Đài Loan thuê nhà ở đấy. Ông ấy sinh năm 50, có 3 vợ ở 3 nước khác nhau. Tôi chỉ biết vợ cả là người Pháp, vợ giàu có, chuyên chuyển tiền vào tài khoản cho ông ấy tiêu. Mỗi năm ông ấy thu xếp thời gian về 3 nước thăm 3 bà vợ. Còn vợ thứ tư người huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng, sinh năm 85, tuổi Ất Sửu, bằng tuổi con tôi, còn bé hơn tuổi con ông chồng Đài Loan ấy. Ông này hơn tuổi bố vợ 8 tuổi, bố vợ người Thủy Nguyên, có 3 cô con gái. Cô tuổi Sửu này là bé nhất, 3 chị em đều giống nhau, chỉ biết ăn chơi lười làm việc, suốt ngày giũa móng tay móng chân và trưng diện, nên chỉ nhằm lấy chồng nước ngoài, dù già hơn bố. Cốt là để được cung phụng tiền để ăn tiêu. Ông ấy đưa theo cô Thủy giúp việc. Cô sinh năm 1974, Hưng Yên, tuổi Giáp Dần, để giặt giũ và nấu cơm. Ông ấy có với cô vợ thứ tư này một cháu trai 4 tuổi và một cháu gái mới đẻ được 5-6 tháng gì đó. Đêm hôm ấy thằng lớn cũng khóc quấy, và đứa cháu gái 6 tháng kia cũng cứ ưỡn người lên khóc lóc, khóc không ngừng nghỉ một tí nào. Khóc đỏ hết cả mặt, không thở lên được, không ai dỗ, không ăn không bú. Tôi nghĩ kiểu này cháu khóc một lúc nữa thì nó đứt hơi chết mất. Ông Đài Loan kia không biết làm thế nào. Cô vợ trẻ thì chỉ mãi ăn chơi, chưa có biết làm gì đâu. Nuôi con thì toàn ông ấy cho ngậm vú giả, tắm thì cứ dìm cháu xuống bột nước, sặc sụa tự ngoi lên, còn cô giúp việc thì cho ăn. Tôi bảo chị ở nhờ nhà tôi rằng chị bế cháu gái bé lên chỗ gian thờ đứng yên đấy, em cùng lên, em thắp hương kêu khấn hộ cháu xem. Có khi gia đình họ đến đây ở chưa thắp hương kêu xin gì, bị ma tàu nó quấy của. Vì tôi biết chắc là có ma, tôi còn phải tránh nữa là trẻ con mới đến. Nó bắt vía khóc một lúc nữa thì chết mất. Ông Đài Loan bảo, tôi không biết tục lệ thờ cúng ở Việt Nam như thế nào cả, và nhập gia phải tùy tục. Nhờ 2 cô quen ở đây thắp hương kêu khấn giúp tôi với. Chị kia bế đứa cháu bé, còn tôi mang mấy cốc nước mưa lên. Tôi thắp hương kêu khấn các vong linh đại xá, độ trì cho cháu ăn no, ngủ ngon. Vì nhà cháu mới đến đây thuê ở, mai gia chủ mới sẽ mua bánh bao và các thứ cần thiết để kính dâng tất cả các vong linh sau. Tôi khấn đi khấn lại 3 lần, tự nhiên cháu bé từ từ khóc nhỏ lại và nín khóc. Sau khi kêu khấn những vong linh người Tàu còn quanh quẩn vương vấn ở đấy, cháu gái bé không khóc nữa. Tôi xuống vân ẵm và vỗ nhẹ một lúc để cháu ngủ yên, rồi mới đưa cho cô Thủy. Cô giúp việc ấy bế cháu cho ngủ, chứ cô mẹ trẻ không phải ẵm bế, không phải làm gì cả. Mà nói đúng ra là chỉ biết đẻ con cho ông Đài Loan kia thôi, chứ cũng không biết làm gì, và mọi việc ông ấy lo toan hết. Sáng hôm sau tôi bảo ông Đài Loan, anh ơi, đất này là toàn người Trung Quốc trước đây ở. Em thấy họ thường cúng người Trung Quốc cháo, bánh bao, hoa quả và những thứ khác nữa. Anh là người Đài Loan, anh cứ sắm cúng những thứ mà bên anh thường dùng là được. Anh đưa tiền cho cô Thủy sắm đồ, rồi anh cúng những vong linh người Tàu đi, để họ đỡ quấy nhiễu cháu nhỏ được không?
Ông ấy cảm ơn tôi và làm đồ cúng, nhờ thầy đến cúng. Từ tối hôm sau không thấy cháu bé khóc quấy gì nữa. Tôi vẫn ở tạm nhà cũ cùng chị bán hàng bánh kẹo. Tôi cho ở nhờ, chứ không lấy tiền nhà đâu. Vì tôi làm hợp đồng nhà nghỉ rồi, nhưng còn xem ngày nào phù hợp mới khai trương. Còn chờ chồng tôi thu xếp bàn giao công việc ở quê nhà cho ổn, rồi anh ấy cũng ra làm cùng. Những ngày tôi còn ở nhà cũ ấy, tôi chưa kinh doanh. Cô Thủy thường lúc xong việc bế con và trông thằng lớn là Rumi, cô tâm sự với tôi. Đặc biệt là cô ấy nói tiếng miền Nam rất hay. Chị ơi, chị hơn em 10 tuổi mà trông chị trẻ thế. Lại con cái đã lớn rồi, không phải lo toan gì. Chị lại thông minh nhanh nhẹn, biết buôn bán xoay sở. Chứ em khổ lắm, giờ vẫn ở nhờ nhà thầy Bu. Em chưa có con, em lấy chồng trong miền Nam. Gia đình chồng rất yêu thương và bao che cho em. Nhưng thằng chồng em nó lại vũ phu cồn cục, chuyên nát rượu. Nếu say lè nhẹ đánh chửi, em buồn bã em bỏ về ngoài Bắc. Tôi bảo, chị thấy em cũng hiền lành chịu khó. Ông Đài Loan thuê nhà anh Tuất giới thiệu với chị quê em là Hưng Yên. Nhưng nghe em toàn nói tiếng chuẩn gốc miền Nam, chị cũng định có dịp tâm sự là hỏi em. Thế giờ mới rõ. Cô Thủy có vẻ rất buồn và cô nói tiếp. Em nghĩ lấy chồng thì theo chồng, nên em hòa nhập, em bỏ tiếng mẹ đẻ. Em bắt chước nhà chồng nói năng giao tiếp như thế cho có tình cảm và hài hòa, thương yêu, tôn trọng nhau. Nói tiếng ngoại Bắc khác lỏi ra, trong Nam họ không thích, họ bảo là dân Bắc Kỳ chị ạ. Em thấy người miền Nam họ thật thà dễ chịu, không danh ma lừa lọc như người miền Bắc đâu. Chị chưa sống ở miền Nam, nhưng qua người thân và bạn bè họ hàng vào đây làm ăn thì đều nói như vậy. Vì người Bắc khôn lỏi ma danh hơn, ai vào đấy làm ăn là giàu có lên nhanh chóng. Còn người miền Nam họ cứ bình thường, làm đến đâu ăn đến đấy, không kỳ bò tích cóp. Vâng, đúng đấy chị ạ. Thế em hộ mọi việc cho ông ấy, rảnh tay lại vướng 2 đứa cháu. Ông ấy trả em lương thế nào? Dạ, ông ấy trả em 3 triệu một tháng. Bữa sáng thì em tự túc mất 10.000, một tháng hết 300.000. Còn 2 bữa chính thì ăn cùng nhà ông ấy. Ngày ấy lương giúp việc chỉ thế thôi, cũng tương đương khoảng 7-8 triệu bây giờ. Tiền ăn cả nhà ông ấy và em nữa. Mỗi tháng ông đưa cho vợ trẻ kia 10 triệu. Nhưng cô vợ trẻ tiêu pha toàn thiếu hụt, vì cứ cho tiền bọn con gái trẻ chuyên cờ bạc lười biếng. Nó mượn nó bám làm bạn với cái xỉu ấy mồi chài. Người nước ngoài tuy giàu có, nhưng họ ăn uống rất tiết kiệm, không bao giờ lãng phí. Dù bữa ăn còn thừa một bát cơm hoặc ít rau ít canh, cũng để vào tủ lạnh, tối nấu tiếp lên ăn. Bát cơm nguội thì không hấp vào cơm nóng như người Việt mình, mà ông ấy bỏ vào nấu cháo lên. Ông Đài Loan thuộc mẫu người căn cơ, giữ mực, tiết kiệm và cũng gia trưởng, nhưng lấy vợ trẻ bắt buộc phải chiều thôi. Ông căn ke tiết kiệm bao nhiêu thì cô xỉu vợ trẻ ăn hoang tiêu phí bấy nhiêu. Có những hôm đồ ăn nhà ông ấy nấu xong đúng tiêu chuẩn rồi, để mâm úp vào lồng bàn. 2 đứa con gái lông bông sang chơi với vợ trẻ ông. Nó mở lồng bàn ra, vô ý thức bốc bải ăn mực xào, trứng tráng, cá riêu cua, ăn gần hết mâm thức ăn của người ta. Cái xỉu lại mê tơi xuống chợ mua đồ ăn về làm lại. Nhưng bọn con gái mất nết như vậy không ai ưa thích. Thấy cái xỉu dễ tính và thấy nó có ông chồng giàu có nên bám vào lợi dụng. Thấy cô Thủy giúp việc, cũng là người hiền lành chịu khó, tôi thương cô ấy, tôi thực lòng. Em ơi, chị góp ý chân tình thế này. Anh em kiến giải nhất phận. Cha mẹ mình ngày một già rồi mất đi, em không thể dựa dẫm được mãi. Tuổi còn trẻ, còn khỏe, em nên tìm công việc. Em phải phấn đấu làm kinh tế để vươn lên, chứ không thể đi giúp việc mãi được. Tháng 3 triệu đồng, trừ ăn sáng mỗi hôm 10.000, lại ốm đau thuốc men, đi sắm đồ lặt vặt phụ nữ thì chẳng còn bao nhiêu. Mà làm giúp việc gia đình chỉ phù hợp với người đã lớn tuổi. Em nghe chị, trở lại gia đình nhà chồng trong miền Nam, nói chuyện tử tế với bố mẹ chồng, vì họ là người hiểu và vẫn che chở cho em. Nhờ họ nói giáo dục lại con trai họ. Nếu cậu ta nghe ra biết tu chí làm ăn thì đoàn tụ vợ chồng và lập nghiệp ở đấy. Nếu nó vẫn cứ chó đen giữ mực thì làm đơn ra tòa xét xử cho công khai, rồi vẫn ở đấy mà làm ăn. Có ai gặp thông cảm, thương yêu thì lấy. Phải định hướng sống rõ ràng cho mình khi còn chưa quá muộn.
Sau này lớn tuổi rồi sẽ không làm ăn được gì. Hồi ấy tôi 41 tuổi, còn cô Thủy thì mới có 31. Cô ấy có vẻ suy tư và nghe ra, rồi cô ấy thu xếp trở vào miền Nam. Hết tuần ấy, chồng tôi ở quê thu xếp ra Hải Phòng để nộp nốt tiền cho chủ nhà, để chuẩn bị khai trương vào dịp nghỉ lễ, mở hàng đón khách du lịch 30 tháng 4. Nhà thuê của tôi giao cho chị bán bánh kẹo ấy ở nhờ rồi trông nom cho. Nhà ông Đài Loan thuê không có người giúp việc, vì cô Thủy xin phép nghỉ và trở vào miền Nam. Giờ phải về huyện Thủy Nguyên tìm một người lớn tuổi đến giúp việc, nấu cơm, giặt đồ, bế con nhỏ. Ông để lại tiền ăn cho vợ trẻ, rồi thu xếp sang Pháp để gặp bà vợ cả. Nói thật, ông về Pháp chẳng qua là muốn lấy tiền, vì hai đứa con trai bên ấy làm ra nhiều tiền. Mỗi năm ông đi 3 bà vợ, mỗi bà 1 tháng, còn thời gian bao nhiêu là ở Việt Nam với vợ út thứ tư này. Ông biết tính vợ trẻ lười biếng, lông bông, tiền đưa bao nhiêu cũng chưa nóng chỗ đã hết, nên đã gửi một số tiền ăn ở nhà anh Trường, công an thị trấn. Ông nhận là anh em kết nghĩa, để mỗi khi ông về nước là ở Việt Nam nhờ anh Trường bảo vệ giúp đỡ vợ con ông. Đồng thời ông còn thuê riêng một thám tử tư để ý theo dõi cô vợ trẻ có quan hệ sau lưng ông với ai không. Tôi phải xuống quán bán hàng khai trương nhân dịp 30 tháng 4 rồi. Ông Đài Loan đi thăm 3 bà vợ. Trong 3 tháng ấy, số tiền vợ chồng anh Trường là 50 triệu, cả tiền ăn và thêm 20 triệu để đóng tiền điện, đề phòng có tiêu pha việc gì phát sinh nữa. Vợ anh ấy giữ hết 50 triệu. Vợ anh bán quầy hàng quần áo trong chợ. Chị ấy lợi dụng làm vốn lấy hàng, chỉ đưa cho cô vợ trẻ kia 5 triệu một tháng thôi. Nếu như mức ăn tiêu bình thường như mình là tạm ổn, nhưng đối với cô xỉu thì như muối bỏ bể, lại vướng mấy đứa cờ bạc bâu vào lợi dụng. Cháu ấy thiếu tiền ăn tiêu, lại đến ngày đóng tiền điện, nhưng nó sợ không dám nói với vợ chồng anh Trường đưa cho. Cái xỉu xuống quán chỗ tôi bán hàng hỏi mượn tiền tạm ứng đóng tiền điện, nếu chậm là họ cắt. Tôi thương tình cảnh nó xa chồng, không quen thân ai, nên tôi bớt tiền hàng ra cho vay 5 triệu. Nhưng thời gian ấy, có bà giúp việc lớn tuổi cũng yếu, cô vợ trẻ lại cũng yếu bóng vía. Cháu gái bé bị ma tẩu quấy nhiễu, lại ướn người ra khóc y như đợt trước. Bà giúp việc kia lớn tuổi mệt không giữ nổi. Cô vợ trẻ lại xuống quán gọi tôi lên giúp. Tôi lại lên kêu khấn và bảo bà chị ở nhờ nhà bế cháu gái nhỏ. Nhưng kêu khấn và dỗ dành mãi đến nửa đêm, cháu chỉ đỡ khóc, hai mắt cứ mở banh ra, không ngủ, không bú, không uống sữa. Chắc hồn ma Trung Quốc ám vào cháu rồi, nên họ không bú và không uống sữa đâu. Tôi mệt và buồn ngủ, phải về còn mai còn đi bán hàng. Tôi bán hàng đông khách lắm nên rất mệt, nên phải xuống quán nghỉ lấy sức, mai còn đi làm. Tôi bảo chị ở nhà cố gắng giữ cháu nhỏ hộ nó qua đêm nay rồi mai tính sau. Đêm hôm đó, cô vợ trẻ người Đài Loan sợ xanh mắt cáo, cứ ôm thằng Romy lớn ngồi thu lu ở góc giường. Bà giúp việc lớn tuổi cũng không ngủ được. Bà bảo cứ chợp mắt vào là nghe toàn tiếng người Trung Quốc nói chuyện ầm ĩ trên mái nhà. Qua đêm ấy, cháu xỉu lại xuống quán kể chuyện và nhờ tôi giúp đỡ. Tôi bảo cô bận rất nhiều việc, nhà thuê 8 triệu một tháng, mới dồn nộp tiền gần 100 triệu đồng, nên phải cố gắng cày đào làm việc. Nếu cháu sợ vợ chồng anh Trường, bây giờ cô tranh thủ dẫn cháu lên nói chuyện với vợ chồng anh ấy. Cô sẽ góp ý bảo vợ chồng anh ấy tìm cách giúp đỡ. Vì anh ấy là trưởng công an thị trấn, nhà anh ấy rộng rãi nhiều tầng, để xem anh ấy có thu xếp cho cháu lên ở được không. Chờ 2 tháng nữa ông Đài Loan về rồi lo cho cháu. Vì tiền ăn tiêu sinh hoạt ông ấy đã gửi vợ chồng anh Trường rồi. Cháu đừng ngại và đừng quan hệ chơi bời với mấy đứa con gái cờ bạc lợi dụng kia nữa. Quả nhiên tôi dẫn cháu lên kể tình hình với vợ chồng anh Trường. Anh chị đồng quan điểm và suy nghĩ, bảo cháu ấy và bà giúp việc đưa 2 đứa con lên nhà anh Trường ở tạm. Vợ chồng anh ấy để ý và lo lắng ăn uống chi phí. Chờ 2 tháng nữa ông Đài Loan trở về Việt Nam. Tôi như trút được gánh nặng và mừng thầm vì mình đã làm được những điều tốt đẹp giúp đỡ cháu ấy. Tôi góp ý và giúp đỡ cái xỉu, vợ trẻ của ông Đài Loan yên ổn ở nhà vợ chồng anh Trường xong, tôi thấy nhẹ lòng và yên tâm tu chí làm việc của tôi. Cửa nhà nghỉ bên ngoài vỉa hè tôi bán hoa quả, nhưng chỉ những ngày tuần rằm và đầu tuần ít khách thì bày lấn chiếm,
Còn cuối tuần đông khách du lịch thì công an và liên ngành lại đi dẹp đường. Tôi không bày nữa. Sát cửa tôi kê nồi nước dùng và một tủ kính nhỏ để bày đồ ăn. Tôi ninh toàn xương ống, nướng gừng và hành tây, thả vào nước dùng cho thơm. Gia vị chỉ cho hạt nêm và một muôi nước mắm, một muôi đường, không cho mì chính. Nồi nước dùng rất chất lượng. Chồng tôi chơi với mấy người bạn ở Hải Phòng ra mở hàng làm hũ nước dùng và làm bún cá, bánh đa cua, ngon nổi tiếng nhất khu du lịch nên đông khách ăn lắm. Những ngày cuối tuần không đủ chỗ cho khách vào, tầng 1 kê 2 hàng bàn ghế bán ăn sáng. Trên tầng 2, 3, 4 là 6 phòng nghỉ bình dân, phòng rộng được 6-10 người. Tôi lấy giá rẻ, lại giúp mọi người ra chợ mua hải sản về cho nấu nhờ. Khách được ăn uống thoải mái và không bị đắt. Nhất là các cháu học sinh, sinh viên, những gia đình con nhỏ, tuần nào cũng đều gọi điện dặn tôi để phòng cho. Nhiều đoàn từ 20, 30, 40 người đều thích đến chỗ tôi ăn nghỉ. Nhà sạch sẽ, thoáng mát, lại lấy giá bình dân. Tôi hướng dẫn khách tham quan và tư vấn các điểm du lịch miễn phí. Mọi người đều cảm mến và yêu thích cô Thanh Vân vô cùng. Tôi phải in hàng ngày mấy trăm danh thiếp, ghi số điện thoại mà không đủ cho các bạn ấy. Họ càng lấy số điện thoại giới thiệu cho người thân, bạn bè. Nếu đi tắm biển và ăn uống là đặt ở chỗ tôi. Nhưng tôi chỉ có 6 phòng mà các đoàn thi nhau đặt nên không đủ phòng phục vụ. Tôi lựa khách học sinh và con thơ trọ ở chỗ tôi. Tôi giới thiệu cho các khách sạn lớn những bạn có điều kiện khá giả, vì khách sạn lấy giá phòng và ăn uống khác xa với tôi. Nhưng họ vẫn phải ăn nghỉ, vì cách đây chục năm rồi có ít khách sạn nhà nghỉ. Cuối tuần khách phải vào trọ nhà dân ở quanh thị trấn. Tôi đã bán đắt hàng, lại còn chồng biết nói tiếng Trung. Bao nhiêu khách Trung Quốc đến rất đông. Nhà tôi phục vụ không xuể, phải mượn thêm cô Lan giúp làm cùng. Cuối tuần phải đưa cả con trai cô đang học lớp 10 ra bưng bê phục vụ khách. Trong khi mọi nhà thì ế khách, không đến ăn. Khách đặt phòng cứ gọi tôi phải thu xếp chuyển khách ra 2 khách sạn khác. Họ cắt cho tôi mỗi phòng 100.000, và cứ khách ăn 10 triệu thì cắt cho tôi 1 triệu. Tôi làm ăn rất may mắn và có lộc, nhưng còn khổ nỗi cái xỉu vợ trẻ ông Đài Loan kia ở nhà anh Trường, không có tiền ăn tiêu, bí bách, lại bị vợ chồng anh ấy quản thúc, không được đi đâu lăng nhăng, và tiền ăn uống chị cầm chi tiêu hết. Nó không chịu được, lại mò xuống quán hỏi mượn tôi để ăn tiêu. Tôi bảo: tiền cô vừa nộp hết tiền nhà rồi, còn phải kinh doanh lấy vốn bán hàng và xoay sở. Cháu hỏi mượn chị Cam bên cạnh đây này, chị ấy nhiều vốn, bớt ra cho vay tạm được. Cái xịu sợ không dám hỏi, lại nhờ tôi dẫn sang hỏi hộ. Chị Cam biết ông Đài Loan có tiền, nhưng ông cầm cơ giữ mực, sợ cho vợ trẻ ông vay tiêu hoang. Nếu ông ấy không đồng ý trả rồi mất, chị Cam hỏi: nếu cháu bảo cô Thanh Vân ký bảo lãnh, và khi ông ấy về Việt Nam phải làm chứng bảo ông ấy trả cả gốc và lãi, thì cô mới đưa tiền. Nhưng tôi bảo: cái xỉu tự viết giấy vay tiền, và tôi chỉ làm chứng, chứ không bảo lãnh. Tôi nói chị cố gắng giúp nó, 2 tháng nữa ông ấy về rồi ông ấy đầy tiền trả chị, chứ tiền ông ấy gửi vợ chồng anh Trường cầm hết. Chị Cam vừa ý giúp, vừa ham lãi nhiều, vì chị cho vay lãi 3.000 đồng một ngày trên 1 triệu, nên cũng ký giấy cho nó vay 30 triệu, và tôi làm chứng cho thôi. Tôi bán đắt hàng làm suốt ngày đêm rất vất vả. Tuần ấy con gái tôi ở trong quê ra chơi, chồng tôi phải trực thức bán hàng đêm. Con gái ngủ trên tầng 4. Cái phòng ấy để một bộ karaoke tôi sắm loại tốt, màn hình phẳng 60 inch, bộ loa âm ly hay lắm. Những ngày cuối tuần bận bán hàng, đông khách du lịch, không cho ai hát. Tôi nằm ở gác xếp gần ngay tầng 1, nhưng nửa đêm con gái ổ té chạy xuống, thở hổn hển, mặt tái mét. Nó bảo có 2 bóng người đen xỉ, cao nghèo ngào, toàn lông lá. Nó lè lưỡi đỏ ra lừ lừ đi vào phòng. Con sợ quá hét toang lên và bật điện sáng choang chạy xuống đây. Tôi cho cháu nằm cùng và trấn an, bảo là chắc con yếu bóng vía, cứ tưởng tượng ra. Con gái bảo: ôi trời ơi, con nhìn rõ, con không vùng dậy bật điện và chạy kịp thì 2 bóng đen ấy sẽ vồ và đè con rồi. Thôi được rồi, con nằm đây cùng mẹ, không sợ, có 2 mẹ con đi rồi, nó không làm được gì đâu. Con nín lặng, đừng khoe ai nhá. Rồi lại mang tiếng nhà nghỉ có ma, khách họ sợ họ không đến ăn thì có mở lỗ vốn.
Tôi gối con dao vào đầu giường và để củ tỏi dưới gối cho con gái, rồi hai mẹ con thiếp đi ngủ được. Chiều hôm sau con gái tôi về quê còn đi làm. Tối hôm ấy tôi và chồng vẫn phải thức bán hàng ăn đêm, nhưng lúc khách đang ập đến rất đông thì tôi bị đau bụng kinh khủng. Nó quặn lên từng cơn. Tôi toát ra vã mồ hôi không chịu đựng nổi. Chưa bao giờ bị đau tới mức này. Nhưng giờ mà gọi chồng đưa vào viện thì đang vướng bao nhiêu khách đang ăn. Tôi đành phải bỏ lên gác nằm, vừa uống rượu gừng gió ngâm với địa liền, vừa lấy nước rượu ấy xoa vào bụng cho nóng gian lên. Còn một mình chồng tôi phải bán hàng và phục vụ bao nhiêu khách ăn ấy. Tôi nín lặng cắn răng, vật vã với cơn đau, không nói gì. Cứ để đoàn khách này ăn xong, nếu đau quá thì hãy bảo chồng cho vào viện. Tôi uống mấy ngụm rượu gừng gió, thấy đỡ đau dần. May quá nhưng vẫn toát mồ hôi, vì tôi làm việc suốt ngày đêm, rất mệt và thiếu ngủ nên nằm thiếp đi. Thì rõ ràng tôi cũng nhìn thấy hai bóng đen xì cao nghều ngào. Nó ấn đầu tôi và giữ hai cánh tay tôi. Nó quấn loại dây rừng quanh người tôi, trói hai tay rồi quành ra đằng sau. Trời ơi, rồi nó sờ soạng khắp người tôi. Một bóng đen toàn lông lá, tay nó lạnh toát. Nó đè lên người tôi. Đầu óc tôi hiểu được hết, nhưng không kêu lên được, không cựa quậy được. Nó giữ chặt đầu tôi gỉ xuống. Tôi hết sức giãy giụa và gọi to: "Bu ơi, Bu ơi, cứu con!" Tôi có một đặc điểm là dù có chồng có con lớn, nhưng đêm ngủ vẫn hình dung mình chưa có chồng và con gì cả, vẫn còn đang ở nhà với Bu. Đêm ngủ mơ có hiện tượng gì thì toàn gọi Bu, chứ không gọi tên chồng con. Tôi nhớ rất nhiều lần khi ngủ hồn mình là một người khác, một thế giới khác. Những đường lối rất bẩn thỉu ẩm ướt, nó ngoằn ngoèo vòng vèo. Tôi đến một nơi có những bụi cây to, trời nắng nhọc. Tôi thấy có một số người ngồi ẩn ở đấy cho mát, toàn người xa lạ và gầy guộc. Họ đuổi tôi sồn sồn, không cho tôi ngồi nhờ cùng. Có một bà gầy gò đội nón mê cứ xua đuổi mạnh: "Con bé này, đi ra kia, đây là nhà của tao, có mỗi cái chỗ nằm chật chội thế này. Mày đi đi, đây không phải là chỗ của mày." Tôi phải ngơ ngác quay đi. Đường lối chật hẹp, chỉ có một người đi vừa thôi. Tôi cứ gọi Bu to lắm, khàn cả cổ, mà chẳng ai nghe thấy. Quay lại thực tại, hôm ấy bị hai thằng quỷ bóng đen xì toàn lông lá nó đè. Một thằng nó ấn đầu im. Tôi cố hết sức giãy giụa và chửi. Tôi nghe một thằng nói: "Có giỏi thì mày giãy giụa đi, mày mà kêu to lên tao sẽ trói chặt mày hơn đấy, xem mày có giãy giụa được nữa không." Trong đầu tôi tỉnh táo nghe rõ và căm phẫn hai thằng quỷ đen xì ấy. Tôi cố gọi to hơn nữa: "Bu ơi, Bu ơi!" Chắc là có tiếng phát ra ú ớ. Chồng tôi bán tô khách ấy là đứng dậy đang thu gom bát dọn bàn. Nghe thấy tiếng tôi kêu ú ớ, kêu gào to, anh liền vứt bát đấy chạy vội lên gác. Anh ấy liền đập vào lay vai tôi gọi: "Em ơi, em, làm sao đấy? Sao em cứ gọi và kêu gào ú ớ, không nghe rõ tiếng gì cả?" Tôi thấy hai thằng quỷ đen xỉ nó biến mất và tôi mở mắt, ngồi dậy nhìn bốn xung quanh người xem có bị trói hay không. Tôi vẫn òa khóc mà người thì mệt rũ. Chồng tôi hỏi: "Em đỡ đau bụng chưa? Em bị bóng đè hả?" Chắc là người ốm mệt, ngủ thiếp đi là hay mê sảng lắm đấy. Tôi bảo: "Em uống mấy ngụm rượu ngâm cùng gừng gió và địa liền, một lúc thì thấy đỡ. Em ngủ thiếp đi thì có hai bóng đen xì cao nghều ngào, toàn lông lá, mặt nó cũng giống người. Nó đè em và trói chặt vòng quanh người em. Những sợi dây giống như dây mơ dại mà ngày bé lấy ở bụi để nhảy dây ấy. Em giãy giụa và kêu thì nó ấn chặt đầu em. Nó còn nói: nếu mày mà giãy và kêu gọi, tao sẽ trói chặt mày hơn." Em căm tức hai con quỷ ấy lắm. Nó sờ soạng khắp người, kiểu như muốn hiếp đấy. Em không phải tưởng tượng mê sảng ra đâu. Tối hôm qua con gái ngủ ở trên tầng 4 kia kìa, nó cũng nhìn thấy hai bóng đen giống mặt người, nhưng mồm nó đỏ. Nó hét lên và chạy một mạch xuống đây. Em dặn con không nói gì, rồi họ bảo nhà nghỉ có ma thì lại mất khách mất. Chính hôm nay em yếu người, vừa thiếp đi là hai bóng đen lông lá ấy đẻ em, đúng như con gái gặp hôm qua rồi. Nhưng nó khỏe và chưa ngủ say, nên nó vùng dậy chạy thoát. Hôm nay em lại chứng kiến. Em gọi bao nhiêu câu to thế mà trên gác xuống đấy có mấy bước chân, anh không nghe thấy để cứu em à? Anh ấy bảo: thì anh có nghe thấy tiếng gì đâu, chắc là chỉ trong tiềm thức mình gọi,
chứ có gọi cũng bị nó bịt mồm bịt âm thanh, người trần không bao giờ nghe được. Anh định chở tốp khách này ăn xong, anh chạy lên xem em có đỡ hay không. Mai vừa dở nghe thấy tiếng em ú ớ kêu, nên anh vội chạy lên đây. Tưởng em nằm ngủ nằm mê thấy có gì mới kêu, hay là em đau bụng quá kêu lên. Trước kia những người Trung Quốc ở đây rất đông, chiến tranh xảy ra bị chết rất nhiều, còn một số thì bị trục xuất về nước Trung Quốc. Cái mốc lịch sử Trung Quốc mở trận càn đánh chiếm Việt Nam vào đêm ngày 17 tháng 2 năm 1979, người chết và hy sinh rất nhiều. Khu vực trên núi đối diện bên kia đường trước mặt nhà nghỉ này, rất nhiều tinh tinh và khỉ mặt đỏ bị bắn chết, còn sống thì bị săn lùng giết và nấu cao. Những con tinh tinh cao phải 2 mét, tiến hóa gần giống người rồi, bị bắn giết, nó bị chết, nó cũng thành ma đấy. Nếu theo em tả đúng như thế thì là ma tinh tinh hoặc ma tàu rồi. Nguyên khu chợ và quanh đây trước kia là nghĩa địa, rất nhiều ma tàu và ma tinh tinh. Càng nghe chồng tôi kể, tôi càng sợ hoảng hồn, vì ông nội anh ấy là gốc người Hoa, nên bố anh ấy hiểu và kể lại cho anh ấy biết. Tôi bảo, bây giờ em đã chót thuê nhà nghỉ này gần 100 triệu rồi, mới kinh doanh đi vào ổn định được có 3 tháng, đang quen khách và chuẩn bị đón mùa hè du lịch, thì anh phải cố gắng cùng em bán hàng lại để gỡ gạt. Mai em uống thuốc cho đỡ, phải bật điện hết cả đêm lên, rồi mai em sẽ mua hàng. Anh cúng khấn cho những linh hồn người Tàu và những hồn ma tinh tinh ấy hộ em nhé. Mấy hôm sau có cô người huyện Thủy Nguyên lấy chồng ra đây, cũng thuê nhà cạnh cùng sát chỗ tôi. Vợ chồng cô ấy cũng làm nhà nghỉ, nhưng cô ấy không biết nấu ăn, và chồng thì chỉ bắt khách nghỉ, còn thời gian lại đánh phỏm. Cô ấy thì được tay xách nặng, yếu và gầy nhỏ lắm, chỉ đứng bán hoa quả, còn lại mọi việc chồng và 3 đứa con trai dọn dẹp làm hết. Cô ấy thấy nhà tôi đông khách, tôi làm khỏe thì cô hỏi, này chị Thanh, nhà chị thuê nhà nghỉ này làm, thấy có hiện tượng gì không? Tôi hiểu ngay nhưng tỏ ra bình tĩnh bảo, không, chị chẳng thấy có gì. Cô bảo hiện tượng gì, thế là thế nào? À, chắc nhà chị cứng bóng vía nên không gặp, chứ em nói thật, nhà em có ma đấy, nhất là ở trên tầng 4 kia kìa. Đợt trước tất cả 2 người thuê làm mà phải bỏ chạy mất dép hết đấy. Chị là người thứ 3 thuê, không biết chị có ma trêu hay không? Tôi giả vờ ngạc nhiên hỏi lại, ma nào đâu, ai bảo cô thế? À, có 2 con ma cao nghều toàn lông lá đen xỉ ấy, nó chỉ bắt vía đè phụ nữ thôi. Thế chị không gặp thật à? Chị Hảo trước ở bị sợ vãi cả linh hồn, phải trả nhà không dám thuê nữa đấy. Lúc ấy tôi đã dứt cơn đau bụng và ngồi nghe chồng kể về ma tinh tinh như thế, nên cũng tỉnh càng ngủ. Càng nghĩ lại càng kinh tối, nhưng lại nghĩ đến đống tiền thuê nhà phải cố gắng thôi. Tối nào cũng phải bật hết điện các phòng suốt đêm, không dám tắt. Từ hôm đó khi nào xong việc, khách ăn đêm dọn dẹp xong hết, có chồng nằm cạnh nên cũng không bị hiện tượng gì cả. Càng ngày tôi càng đông khách ăn nghỉ, nhất là khách Trung Quốc. Vì chồng tôi biết nói tiếng Trung, anh nói rằng bố anh là người Hoa, sang Việt Nam làm ăn từ nhỏ, rồi lấy mẹ anh là người Hải Phòng, nên bọn họ quý mến đồng hương của họ. Bao nhiêu khách Trung Quốc đều kéo đến đặt nấu ăn, mà tôi nhàn không phải nấu. Trung Quốc họ không ăn cơm như mình, họ toàn ăn cháo và hoa quả thôi. Họ tự nấu nồi cháo quân dụng cả xoong mấy ký, gia vị họ tự chế biến. Họ chỉ đưa lãi công phục vụ và rửa bát, mỗi nồi cháo là 500.000. Các nhà xung quanh thì ế ẩm, họ ghen tị với tôi lắm. Họ xì xèo đổ tội rằng nhà vợ chồng Thanh Hoàng nấu nước dùng phở toàn dùng thuốc hóa học của bọn Trung Quốc vào nên mới ngọt thế, mới lừa mồm người ăn như thế, chứ sao ai cũng khen ngon và kéo đến ăn đông thế. Bọn họ ế ẩm ngấm ngầm báo công an và liên ngành đến kiểm tra toàn bộ thứ ở cửa hàng kinh doanh của tôi. Họ kéo đoàn đông ập đến kiểm tra từng thứ thức ăn trong tủ lạnh, tủ cấp đông, nồi nước dùng. Họ múc nước dùng đi xét nghiệm xem có bỏ hóa chất như bị báo cáo hay không. Họ gạn hết nước dùng ra, lưng một nồi to, bên dưới tôi ninh toàn xương ống, có gừng và hành tây nướng cho thơm. Nước dùng chỉ cho thêm hạt nêm và nước mắm với muối đường trắng. Họ khám xét toàn bộ, không có đổ thiêu, không có gì bất chính. Họ phải công nhận sự thật và cấp giấy chứng nhận cơ sở kinh doanh cửa hàng ăn uống của ông bà Nguyễn Thanh Hoàng đạt tiêu chuẩn an toàn thực phẩm. Đúng là sự thật không ưa trang trí, có đức mặc sức mà hưởng.
Từ đó nhà hàng của tôi ngày càng có uy tín và đắt hàng hơn. 2 tháng sau, ông Đài Loan kia đã về Việt Nam với cô vợ trẻ. Ông biết tình hình khó ở nhà thuê chỗ anh Tuất, ông bèn trả lại và thuê nhà to ở ngoài cảng khu du lịch. Ông thanh toán hết số tiền gốc và lãi cho chị Cam. Thấy ông ấy giàu và có tiền, chị tính lãi cao, cả gốc và lãi thu được gần 70 triệu. Còn riêng tôi cho cái xỉu vay 5 triệu, tôi không lấy thêm xu nào. Ông ấy đưa trả tôi 5 triệu và cảm ơn cô Thanh lắm. Một hôm ông ấy cho xe đẩy con bé đi trước, thằng Rumi 3 tuổi léo đéo theo sau. Đi qua cửa hàng chỗ tôi, nó vấp ngã vập mặt xuống đường. Tôi vội chạy nâng cháu dậy, cháu không dám khóc. Ông ấy bảo tôi: cô Thanh mặc kệ nó, không phải thương xót nâng đỡ gì cả. Vấp ngã thì tự đứng dậy, ăn uống phải tự xúc, không thể để rơi vãi. Khóc là sẽ bị bắt úp mặt vào tường cả ngày. Chúng tôi nuôi con như thế, không chiều chuộng nõn xớt, phải để bọn trẻ biết tự lập ngay từ khi còn nhỏ, lớn lên mới biết lo toan. Ông ấy căn cơ từng trải, giỏi giang bao nhiêu thì phải gánh vào cô vợ trẻ ăn tiêu hoang phí và chơi bời bấy nhiêu. Những người Việt Nam nhìn vào toàn xì xèo. Ngu, đúng là đồ ngu. Cha già nuôi con cọc, vợ con giàu có, học thức đàng hoàng, được tôn sùng thì không muốn, lại đi cung phụng tiền cho cô vợ hở để nó hú hí với trai trẻ. Rồi những lời xì xào bàn tán đến tai ông Đài Loan kia. Ông ấy vẫn chi một số tiền để thuê người theo dõi. Từ đó ông hạn chế đưa tiền cho vợ trẻ, cũng khống chế ăn uống trong vòng 10 triệu một tháng. Cái xỉu lại không đủ, lại xuống chỗ tôi hỏi vay tiền. Nhưng tôi còn buôn bán và lấy hàng chứ. Nó sang hỏi chị Cam, nhưng chỉ có ông ấy ký nhận vay thì chị mới đưa, nên nó buồn. Tôi thật lòng tham gia tư vấn cho nó. Cháu không được giao lưu chơi bời với những thằng trẻ danh và mấy đứa con gái cờ bạc kia nữa, hư hỏng đời ra, phải tu chí mà làm ăn chứ. Ông ấy cho tiền đáng lẽ góp vào để dành chứ, mang tiếng lấy chồng nước ngoài giàu có mà suốt ngày cháu đi vay tiền, nhà phải đi thuê. Cháu xem, những người phụ nữ lấy chồng Việt Nam bình thường mà như người ta đàng hoàng, có nhà cửa tử tế, nhiều đứa có cả doanh nghiệp công ty. Cháu nghĩ xem có thấy ngượng không, kém cỏi so với các bạn không? Nó nghe có vẻ buồn ủ rũ. Tôi nói tiếp: bây giờ cháu khôn hồn thì phải tử tế, nghe lời ông ấy, không chơi bời lêu nghêu nữa. Cháu bảo ông ấy phải mua nhà hoặc mua đất xây nhà cho, không phải đi ở nhà thuê. Thuê nhà 20 năm là bằng số tiền bỏ ra mua được rồi, mà nhà thì sẽ là của mình mãi mãi. Cái nhà còn không có, mỗi lần chuyển nhà lại vướng mắc bao nhiêu đồ đạc chuyển đi, cháu không thấy ngại à? Sau này con cháu lớn lên, lấy đâu ra chỗ cho nó ăn ở. Ông chồng cháu thì đã ngoài 60 rồi, ngộ bất ưng ốm đau hoặc đi trước, rồi cháu bám víu vào đâu mà nuôi 2 đứa con. Rồi nó nghe tôi nói chuyện với ông chồng Đài Loan, bắt ông phải mua nhà riêng cho nó, không thì nó bỏ. Cửa hàng kinh doanh và nhà nghỉ chỗ tôi đã đi vào hoạt động ổn định, rất đông khách ăn và đặt phòng nghỉ. Tôi mừng thầm, cố gắng phấn đấu xong mùa du lịch, mong kéo lại được đủ tiền nhà, còn mấy tháng nữa về sau mới được lả lãi. Còn tiền đầu tư giường tủ, điều hòa, dàn karaoke, nội thất bàn ghế, xoong nồi bát đĩa, sắm hết những hơn 200 triệu nữa cơ. Thì cũng phải mất 2 năm, nếu ổn định khách thì mới gỡ gạt lại được. Tức là phải kinh doanh 3 năm mới đủ vốn đầu tư sắm sửa. Từ năm thứ 4 trở đi mới có tiền lãi. Tôi giao dịch thuê là 10 năm, nhưng lúc ký hợp đồng cô ấy bảo cứ ký tạm 3 năm đã, nếu chị làm ăn ổn định rồi ký gia hạn tiếp chứ sao. Chúng em cũng chỉ mong anh chị làm ăn được thôi. Tôi tin tưởng cô ấy nên đã ký hợp đồng 3 năm, đến văn phòng công chứng hoàn tất thủ tục. Thời gian ấy ông Đài Loan đã thuê nhà ngoài cảng du lịch cho mẹ con cái xỉu và cô giúp việc ở. Ông ấy suy nghĩ lời đề nghị mua nhà đất cho mẹ con nó, chứ mang tiếng lấy chồng giàu mà không có nhà ở, rồi ông mất trước, nó ở đâu và nuôi con làm sao được. Ông ấy nghĩ cũng phải, nên ông lại thu xếp về Pháp để xin tiền vợ cả và 2 con trai. Ông vẫn thuê một thằng thám tử theo dõi vợ trẻ. Qua chỗ quán tôi, ông bảo: nhờ cô Thanh ở đây để ý quan tâm mẹ con nó giúp tôi với nhá. Tôi sang Pháp lần này 1 tháng thôi là tôi về rồi cô ạ. Vâng, anh đi nhanh chóng rồi trở về Việt Nam, chứ vợ anh trẻ người non dạ vẫn mải chơi, 2 con anh còn nhỏ. Em thì bận mãi bán hàng suốt ngày đêm,
nên bận và mệt mỏi lắm, không có thời gian rảnh mà để ý được nhiều đâu. Ông ấy dặn thêm, nếu ở nhà cái xỉu nó tiêu pha không may có gì phát sinh, hoặc các cháu ốm đau, thiếu tiền thì cô vay hộ cô Cam và ký làm chứng giúp tôi với nhá. Vâng, cái gì giúp được trong khả năng thì em sẽ làm hộ ạ. Nhưng tôi bận bán hàng và khách ăn uống, khách du lịch đặt phòng, chẳng có tí thời gian nào mà để ý. Cái xỉu lại hỏi vay tiền chị Cam để tiêu. Chị Cam thấy ông Đài Loan có tiền và thanh toán đợt trước sòng phẳng, nên chị không cần nói tôi làm chứng nữa, tự đưa tiền và làm giấy với cái xỉu. Sợ tôi biết cho vay nhiều lại gàn thì lại mất món lãi hời. Cái xỉu có tiền trong tay lại xa chồng, tiếp tục bị mấy thằng trai trẻ tán tỉnh. Nó dễ tính bị sa đà ngay. Bọn trai trẻ vừa được cặp gái đẹp, vừa được tiền tiêu. Thằng thám tử riêng do ông ấy thuê theo dõi, nó đã chụp ảnh và quay video. 1 tháng sau, ông Đài Loan về Việt Nam. Lần này ông đã mang được nhiều tiền về mua đất ở khu dốc ngân hàng. Thằng ám tử báo cáo cho ông biết về cái việc xỉu ở nhà cặp kè với lũ trẻ, lại còn ở nhà vay tiền chị Cam để ăn tiêu và nuôi trai. Ông tức giận sôi máu, nhưng ông là người lớn và lại vợ trẻ nên họ không dám đánh đâu. Ông ức chế ngấm ngầm, ông chỉ biết cắt viện trợ và không đưa tiền nữa. Ăn tiêu gì tự ông ấy gọi điện và mang đến nhà. Ông không chấp nhận, không đồng ý trả tiền cái xỉu vay chỗ chị Cam. Ông nghi chị Cam và cái xỉu vào hùa giả vờ vay tiền để moi ông. Ông bảo, nếu có cô Thanh làm chứng hoặc Thanh vay hộ thì tôi mới tin. Trước khi về nước, ông ấy đã ủy thác nhờ tôi rồi. Bây giờ thì chị Cam mới hoảng. Chị nghĩ mình ngu quá, lại không bảo cái Thanh một câu. Chị Cam nói và đưa cho ông ấy xem giấy tờ cho cái xỉu vay tiền. Ông ấy không nghe. Chị Cam và xỉu lo sốt vó, lại phải kể đầu đuôi và nhờ tôi nói với ông Đài Loan một câu hộ. Nhưng tôi bận làm việc và có nhìn thấy họ cho vay bao nhiêu đâu. Chị Cam có nói gì đâu mà làm chứng. Ông Đài Loan gọi thợ đến làm nhà ở khu dốc ngân hàng và cấm không cho vợ trẻ ra ngoài ngao du. Còn tôi thì ngày càng đông khách, dàn karaoke rất hay, đành phải để nguyên ở tầng 4, không cho khách hát được. Vì nếu có tôi mở máy và trực tiếp ở đấy chọn bài và bấm bài cho các bạn ấy hát thì không ai làm được. Tôi có một đặc điểm, nhìn qua talo ghi mã số và tên các bài hát là tôi đã nhớ mã số và đầu bài rồi. Nhớ có hôm mấy anh chị trong thị trấn đi liên hoan về bảo, cô Thanh cho các anh hát mấy bài xả stress nào. Có anh muốn hát bài nào đó mà không nhớ đầu bài, tôi bảo, chỉ cần anh nói được một câu trong bài, anh muốn hát là em mở được. Anh trong thị trấn đều bảo, em ơi suốt đêm thao thức vì em. Vâng, đấy là bài Em Là Tất Cả. Rồi tôi bấm ra ngay cho anh. Anh ấy là trưởng tổ dân phố gần khu vườn quốc gia, nhưng anh ấy cứ hát xuyên tạc, Thanh ơi suốt đêm thao thức vì Thanh, vì lời giã từ lúc anh ra về. Chồng tôi thấy anh hát trêu như thế cứ tủm tỉm cười. Tôi có lộc bán hàng, cứ mở ra làm gì cũng đều thu hút khách hơn các quán khác. Nhưng hiện tại phải gác kinh doanh dàn karaoke lại vì không có người phục vụ, để hết mùa hè du lịch biển rồi mùa đông kinh doanh phòng hát. Đang mùa hè du lịch, khách đi nghỉ mát tắm biển rất đông. Đảo Cát Bà không khí trong lành, xanh sạch đẹp, là khu dự trữ sinh quyển quốc gia, đã được UNESCO công nhận. Tôi phải gọi điện về quê mượn thêm người chị họ. Chị bảo, tao bị bệnh mất ngủ không ngủ được, mất bao nhiêu tiền thuốc mà chẳng đỡ, cứ mở mắt banh banh suốt đêm. Tôi bảo, thế chị ra đây bán hàng với em có thuốc rất nhạy, bảo đảm chỉ 1 tuần là chị khỏi bệnh. Lúc nào cũng thèm ngủ, không có thời gian mà ngủ ấy chứ. Chị mừng quá, theo tôi ra đảo Cát Bà Hải Phòng ngay. Tôi để chị bán quầy hoa quả phụ giúp, còn 2 vợ chồng tôi và 2 mẹ con cô Lan phục vụ nhà hàng, hàng ăn và nhà nghỉ. Tôi vướng giao dịch đặt phòng cho khách du lịch nên phải mượn thêm 2 cô trong thị trấn ra rửa bát hộ. Các cô trong thị trấn và mẹ con cô Lan về nhà, còn chị họ trong quê ra thì ngủ ở trên tầng 4. Sáng sớm hôm sau chị tái mét mặt, môi chị thâm tím, chị run run sợ kể với tôi. Chị sợ lắm, không dám nằm một mình ở trên giường ở phòng ấy đâu. Phòng rộng, giường rộng, đang đêm chị bị bóng đen nó đè. Người nó toàn lông lá đen xì và cao nghèo nghèo. Nó đè lên người và bóp cổ chị không thể giãy ra được. Mãi về sau chị mới ú ớ kêu được lên và bật dậy.
Tim chị đập thình thịch. Chị bật điện sáng choang hết và mở tivi ra, cứ thức suốt đêm không dám nằm xuống và không dám tắt điện. Tôi nói lảng đi. Chắc chị mới đi đường xa nên mệt, mới đi tàu xe nó say, ngủ thiếp đi là mê sảng, lại có tính kinh tối rồi tưởng tượng ra chứ gì. Không, chị không tưởng tượng ra đâu. Chị đã ngủ đâu, vừa mới tắt điện ngả lưng nằm xuống, mắt nhắm vào, tự nhiên thấy có luồng gió lạnh ùa vào phòng, cảm thấy lạnh toát cả gáy và sống lưng. Rồi chị thấy hai bóng đen, mặt nó cũng giống như người nguyên thủy ở trong sách giáo khoa hồi xưa ấy. Mồm nó đỏ, chân tay lều nguều, toàn lông lá. Nó lao xuống đầu giường rồi đè chị lên, nó bóp cổ rồi ấn đầu xuống. Chị không thở, không cựa quậy được, mà đầu óc chị vẫn tỉnh, đã ngủ đâu. Chị hết sức vùng vẫy gọi em, thì một bóng đen kia nó tiếp tục bịt mồm chị. Chị giãy giụa đạp mãi ú ớ kêu lên. Rồi nó vọt ra, chị mới ngồi bật dậy và chị bật điện sáng choang hết lên. Chị mở tivi ra cho có tiếng người nói để đỡ kinh tối, vì lúc ấy nhà em đang đông khách ăn đêm. Chị chưa từng gặp kiểu ma nào như thế. Giờ chị sợ lắm rồi, chị không phải tưởng tượng ra đâu. Tôi nghe chị kể thế thì đúng là hai con ma ấy rồi. Chính là hôm nọ nó cũng hiện ra đè vào bóp cổ tôi, ấn đầu tôi y như thế. Nó còn trói dây rừng quanh người tôi nữa cơ. Chị tả quá đúng rồi. Tôi nghĩ cũng thương chị lắm. Chị ở quê nhàn nhã, lúc nào cũng được chồng yêu chiều và kè kè ở bên. Bây giờ ra đây lạ lắm, lại nằm một mình trống trải, bị ma trêu như vậy. Chị sẽ không chịu được và không ở được. Tôi thì đang cần người làm cùng. Tôi phải nói nhỏ và động viên chị. Chị ơi, có khi là ma thật đấy. Vì quanh khu này trước là nghĩa địa, phía tay phải là vịnh ăn thông ra biển. Khu này có cả ma tinh tinh ở trên núi trước mặt kia kìa. Bản thân em cũng bị y như chị kể đấy. Cứ phụ nữ nằm một mình là nó đè bóp cổ. Nhưng chị giữ kẽ, đừng kêu và đừng kể với ai, không thì họ sợ em sẽ mất khách đấy. Em vừa mới ký hợp đồng 3 năm, lại đầu tư bao nhiêu thứ vào đây. Giữ kín để em cố gắng làm trong 3 năm kéo lại vốn, rồi em sẽ liệu. Từ tối mai chị không ngủ một mình nữa, chị xuống gác xếp, hai chị em mình cùng nằm. Còn nhà em bán hàng ăn đêm, sáng ra cho anh ấy ngủ đến trưa, thì lúc ấy chị em mình lại làm. Thế cũng được, chứ không thì chị về, chị không dám ở đâu. Sáng dậy tôi và chị dọn quầy hoa quả ra chỗ cho chị ngồi bán. Còn tôi phải ra chợ mua gà, mua hải sản về bán hàng ăn, đồng thời giao dịch với khách đặt phòng. Cô Lan vẫn chăm chỉ chịu khó hộ tôi. Cứ đến thứ bảy, chủ nhật cuối tuần là mượn thêm 2 cô rửa bát và phục vụ khách nữa. Chị họ ở đấy với tôi 1 tuần, vừa thức khuya dậy sớm bán hàng vất vả suốt ngày. Chị mệt và buồn ngủ díu mắt vào, lúc nào cũng lờ đờ như người nghiện. Rồi chị ngủ gật, cứ ngáp ngủ và uể oải. Lúc ấy tôi vừa buồn cười vừa trêu bảo. Đấy, em nói có đúng không? Em có loại thuốc rất nhạy, chỉ cần chị ra với em 1 tuần là khỏi bệnh, là buồn ngủ chẳng có thời gian mà ngủ ấy chứ. Chị mệt buồn ngủ lắm, mà em đã đưa thuốc gì cho chị đâu? Tôi cười chảy cả nước mắt. Thì đấy, thuốc làm việc vất vả, thức khuya dậy sớm, thế là mệt rồi buồn ngủ chứ sao. Chị ở nhà hết thời vụ cày cấy, nhàn nhã, chỉ có chơi ăn ngày 2-3 bữa xong lại ngủ. Ngủ lắm nó đẫy mắt rồi thì nó chẳng ngủ thêm nữa được chứ sao. Chị ngớ ra một tí rồi cũng cười sặc sụa. Tôi bảo chị tiếp. Đấy, chị ở với em có 1 tháng xem nào, lại gầy đi, eo ả đi, không béo ục ịch nữa đâu, lại còn buồn ngủ rũ mắt ra ấy. Em còn vừa đi vừa ngủ đây. Thèm ngủ hơn thèm tiền, mà vẫn phải cố gắng làm, vì cứ lo nghĩ đến tiền thuê nhà bỏ ra một đống ấy. Những người cứ mất tiền đi giảm béo, cứ thử làm vất vả như chị em mình xem. Ăn uống đạm bạc, thức khuya dậy sớm, quần vác bao nhiêu là hàng, luôn chân luôn tay, xem có béo phì bụng mỡ được hay không. Tại các vị cứ ăn nhiều lắm chất, là ít vận động, nhàn nhã không làm, thì chả béo phì như đống thịt à. Chị họ lại gật đầu cười tủm tỉm. Đúng thật, cứ lao động thức khuya dậy sớm, ăn sưởi thôi thì lấy đâu mà ục ịch. Chồng cô gầy nhỏ thế mà làm khỏe kinh lên, chị thì chịu thua cô rồi đấy. Thì giờ đang mùa du lịch, chị cố gắng ở đây làm với em, hết mùa du lịch rồi chị về nghỉ ngơi cũng được. Chị bảo. Chị kinh tối và buồn ngủ lắm. Từ đó giữa trưa tôi đành dành thời gian cho chị ngủ một lúc.
Đêm đi ngủ tôi để mấy củ tỏi vào đầu gối cho chị, còn tôi gối con dao. Nhưng sáng vẫn phải dậy sớm dọn hàng. Chị mệt không làm được. Chưa đầy 1 tháng chị bị ốm nặng, nằm sốt ly bì. Tôi lại phải mời bác sĩ đến nhà tiêm thuốc và chăm sóc chị. Trời thì nắng nóng, lại nhiều việc, lại chăm lo thêm người ốm. Tôi càng vất vả thêm. Tôi cũng mệt mỏi và chỉ ước có người lo toan công việc để được ngủ một ngày. Bác sĩ chăm sóc thuốc men và truyền nước bổ, nước hoa quả cho chị. May quá được chục ngày là chị khỏi. Chị một mực đòi về. Chị bảo chị không thể hộ em được hết 3 tháng hè đâu. Chị chịu thôi. Chị không làm nổi rồi. Thế mới biết em ở đây vất vả thế. Chị bó tay không theo em được. Làm vừa thôi, phải có lúc nghỉ ngơi mà giữ gìn sức khỏe nữa chứ. Thế mà em vẫn khỏe đấy. Em chỉ thèm ngủ thôi chị ạ. Thế là không cần thuốc nữa. Tôi nói trêu. Thế là không cần uống thuốc nữa, chị cũng khỏi bệnh mất ngủ rồi nhá. Giờ về quê cứ ngủ cho thỏa mãn đi. Bao giờ đẫy mắt không ngủ được thì lại ra đây cày đào cùng với em. Chị gái họ cũng trêu đùa. Đúng đấy. Em đăng một bài lên mạng bảo có bao nhiêu cô to béo phì, bụng mỡ mất ngủ, cần giảm cân thì cứ ra đây làm cùng tôi. Ăn uống ít thôi, thức khuya dậy sớm mà làm. Không cần mất tiền chữa, bệnh sẽ khỏi hết. Chứ ăn nhiều không vận động thì chả béo phì. Tôi bảo mình nghĩ thế, và sự thật đúng là như vậy. Nhưng đăng bài trêu như thế họ lại chửi cho ấy. Người ta có điều kiện thì họ ăn sung mặc sướng, được nghỉ ngơi, làm đẹp thư giãn. Đến tiệm họ nằm ạch ra cho họ xoa bóp, bàn là vào cái bụng mỡ, kệ họ. Mình chưa có thì mình phải cày. Lao động là niềm vui, có sức khỏe mà làm thì còn gì bằng. Hết tuần ấy chị gái họ thu xếp về quê. Lại nói chuyện chị Cam và cái xỉu. Cứ đến nhờ tôi làm chứng với ông Đài Loan hộ, không thì không nhận trả tiền cho chị ấy. Chị tham lãi, đưa cho nó vay 30 triệu như đợt trước, nhưng lại giấu tôi, sợ tôi gàn. Tôi nể chị Cam trước kia thường giúp đỡ tôi, nên tôi lại phải tranh thủ đến gặp ông Đài Loan để nói hộ. Tôi phải nói dối là hôm ấy chị đưa tiền cho cái xỉu, bảo em ký làm chứng hộ, mà em bận vướng khách em chưa kịp ký. Chứ hôm ấy có bảo em rồi anh ạ. Thôi anh cố gắng thu xếp trả chị ấy, cốt trả đủ số lượng 30 triệu gốc, còn lãi có 1 tháng thì trả ít thôi cũng được. Thế là may phúc, ông ấy trả chị Cam không mất toi 30 triệu. Chị ấy và cái xỉu cảm ơn tôi lắm. Ông Đài Loan xây nhà cho cái xỉu to đẹp như khách sạn 4 sao. Đất rộng, có công viên, có bồn tắm, có bể nuôi cá cảnh. Trong nhà nội thất tiện nghi đầy đủ. Chỉ có mỗi vợ chồng tôi là khổ, vật lộn làm việc ngày đêm với bao nhiêu việc ở cái nhà nghỉ ma tinh tinh ám này mà vẫn phải cố gắng không dám kể với ai. Cứ hàng đêm tôi không dám lên tầng 4 ấy. Ban ngày lên lau dọn phòng còn cảm thấy trống trải và lạnh lẽo nữa là ban đêm. Còn nhà cái xỉu cuối mùa du lịch là tháng 9. Ông Đài Loan xây xong nhà hoàn thiện tinh tươm cho vợ về. Ông lại thu xếp đi nước ngoài thăm bà vợ ba, đồng thời lấy tiền về Việt Nam trước Tết âm lịch. Ông lại giao cho thằng thám tử riêng theo dõi cô vợ trẻ, đồng thời lại qua quán tôi dặn. Đợt này tôi đi nước ngoài 3 tháng mới về. Tôi nhờ cô Thanh để ý xem mẹ con nó giúp tôi với nhé. Tôi để lại gửi tiền ăn tiêu chỗ vợ chồng chú Thường công an. Hàng tháng ăn tiêu là vợ chú ấy đưa. Tôi nghĩ thầm, đúng là ông trời không cho ai hưởng hết. Người được cái nọ thì khổ cái kia. Cha già nuôi con mọn, vợ trẻ ham tiền thì lấy làm vợ tư, phải chấp nhận chồng gia trưởng. Ăn tiêu hoang phí thì bị cấm vận. Ở đời cái gì cũng có giá của nó hết. Từ hôm bọn người ghen tuông, đố kỵ, xối hiểm, tôi bị đoàn liên ngành đến kiểm tra. Mọi việc đã được chứng minh rõ ràng, được cấp phép kinh doanh an toàn thực phẩm. Tôi càng có uy tín và đông khách hơn. Phở và bánh đa cua, bún cá tôi làm ban ngày, phải 2 nồi nước dùng to, loại nồi quân dụng như bếp tập thể của bộ đội ấy. Còn ban đêm là 1 nồi nước dùng, phải làm thêm cơm rang, mì xào cho khách Tây nữa. Vợ chồng tôi cắm đầu vào làm ngày làm đêm. Muốn nghỉ muộn lắm rồi nhưng khách vẫn đến. Tiếc việc và cũng thương người ta đói, cần ăn, nên cố gắng phục vụ. Lúc này tôi phải mượn thêm 2 cháu gái. Một cháu tên là Vui, người dân tộc lấy chồng trong thị trấn, nhưng bố chồng thì rượu chè bê tha, chẳng được tích sự gì. Mẹ chồng thì tần tảo đi sông và buôn bán cá nuôi cả nhà. Nó xin làm phụ rửa,
Nhưng chưa làm hết tháng, chồng đã ra đòi lấy lương trước để mua rượu, uống và nghiện hút. Cháu dân tộc này hiền lành, thật thà, cứ cam chịu ở nhà chồng và chồng hư hỏng như thế, như một ô xin không công cho nhà nó như thế, tôi rất thương. Còn một đứa nữa, cũng người dân tộc, lấy chồng ở huyện Tiên Lãng, Hải Phòng. Chồng nó phụ xe khách Vĩnh Bảo, Cát Bà. Cháu gái này siêng năng, nhanh nhẹn và là cán bộ xã ở vùng dân tộc ấy đấy. Nhưng không hiểu duyên số làm sao lại quen lấy làm hai. Cháu Thiện phụ làm lơ xe khách. Tôi hỏi thăm thì mới biết, do cháu Thiện đẹp trai, bẻ mép lại chịu khó, nó dễ dàng được gái theo. Cháu dân tộc này yêu nó mê mệt, có thai 3 tháng rồi. Nó sợ quá bắt cháu Thiện đưa về quê để ra mắt gia đình. Thằng Thiện méo mặt, đành phải nói thật là anh đã có vợ ở quê và 2 con trai rồi, nhưng bắt buộc không thể trốn tránh trách nhiệm. Và nó cũng có tình yêu thực sự với cháu vợ thứ hai này. Nó đành liều cứ đưa về xin phép bố mẹ và xin phép vợ thông cảm cho nó lấy thêm vợ hai này. Đàn ông thì chỉ muốn thêm chứ không muốn bớt. Nhưng mà ớt nào mà ớt chả cay. Trong truyện Kiều Nguyễn Du có nói, lòng riêng, riêng những kính yêu, chồng chung dễ mấy ai chịu cho ai. Vợ cả nó còn rất trẻ và trắng trẻo, xinh gái hơn vợ hai, vẫn đang làm ở công ty may mặc xuất khẩu. Nó bị sốc, bị bất ngờ, khóc như mưa gió. Bố mẹ Thiện cũng chửi nhiều lắm. Các bạn đồng nghiệp ở công ty chỗ vợ nó làm thì đọc rằng, bao giờ quét sạch lá tre, thời em mới lấy lái xe làm chồng. Vợ cô Thiện rất buồn, cơ mà cũng hiền lành. Nó cứ khóc lên khóc xuống, chứ nó không nói, không chửi bới xúc phạm chồng và cô người yêu kia một tí nào. Thực lòng, lúc tán gái đời nào nó lại nói là đã có vợ. Định là chỉ trêu, chỉ tán chơi thôi, ai ngờ rồi nảy sinh tình cảm thật. Thằng này lại nhanh nhẹn, đẹp trai, có khoa nói năng giao tiếp, cô gái nào mà chẳng tin, chẳng yêu luôn. Nên cái cháu dân tộc cũng bị sốc như vợ cả. Hai cháu cũng khóc. Một đứa khóc vì bị chồng giấu giếm yêu đương thêm người khác. Một đứa khóc vì bị lừa dối là chưa có vợ, nên nó tin yêu nhầm. Chứ biết có vợ rồi thì nó cũng chẳng dám dây vào. Cô Thiện thì bối rối, không muốn phụ lòng bên nào cả. Nó chỉ muốn được quan tâm và săn sóc cả hai người phụ nữ đó. Nhưng bố mẹ Thiện thì cương quyết, không chấp nhận cho nó lấy vợ hai, cứ chửi nó. Thiện đành đưa người yêu ra cánh đồng, làm một túp lều lên cho vợ hai này ở tạm đấy. Hàng ngày nó mang cơm nước ra cho ăn. Cô người yêu phải chịu vậy, vì giờ vác bụng to về quê sẽ xấu hổ, mang tiếng là chửa hoang, lại khổ bố mẹ. Người dân tộc họ thật thà, mà lại là cán bộ xã hẳn hoi. Được một thời gian, mẹ cô Thiện không cầm lòng được, vợ cả nó cũng suy nghĩ thương cô hai kia. Dân làng cũng nói vào, họ bảo như thế sao đành. Nên gia đình vợ cả cháu Thiện đành bảo nhau chấp nhận cho nó đưa về nhà chồng. Chứ chả nhẽ sau này để cho nó đẻ ở cánh đồng như thế à? Dù sao cũng là máu mủ, cháu nội ông bà mà. Thằng Thiện không muốn phụ lòng vợ nào cả. 9 tháng sau, vợ hai cháu Thiện lại sinh được đứa con trai. Thời gian xong, cháu Thiện hỏi tôi, cô có cần người phụ giúp cửa hàng ăn uống không? Thì cho vợ hai cháu làm với. Ngày nào nó cũng phụ xe khách chạy tuyến Vĩnh Bảo Cát Bà, và công ty xe khách Vĩnh Bảo thuê lại một tầng 4 trên cùng của tôi cho mấy nhân viên ở. Đứa nào cũng quý mến vợ chồng tôi. Ở đấy thì nó vẫn quan tâm giúp đỡ được vợ con nó, mà làm ở chỗ tôi thì được lương, nuôi ăn, lại tự trông được con. Còn nói chuyện về cái xỉu vợ ông Đài Loan kia, ông ta đợt này đi dài ngày, tiền ăn thì nó không giữ được, nó bí bách, lại xuống chợ vào quán của tôi hỏi, cô Vân ơi, giúp cháu với, cho cháu vay ít tiền mua thuốc bôi mụn cho Rumi và đóng tiền điện. Tôi biết thừa là nó biện lý do vay tiền tiêu riêng, chứ những đáng chi như thế thì cứ bảo anh chị Trường công an sẽ đưa, vì ông Đài Loan gửi tiền chỗ anh ấy rồi. Nhưng nó sợ không dám bảo. Tôi lại giục nó hỏi vay chị Cam, vì chị nhiều vốn, nhiều tiền. Nhưng lần này chị Cam sợ ông kia không nhận trả, nên không dám đưa tiền cho cái xỉu nữa. Trừ trường hợp tôi đứng ra ký bảo lãnh, sau này tôi phải trách nhiệm lấy của ông Đài Loan trả, thì chị Cam mới đưa tiền. Nhưng tôi không dám tự tiện thế, rồi mình bị mang tiếng lợi dụng lòng tin. Nếu ông không nghe thì mình bị cột cổ gánh nợ à?
Trong khi tôi còn đang rất bận và mệt mỏi vì công việc phải làm, tranh thủ mùa du lịch để gỡ gạc tiền thuê nhà, chứ cũng vất vả ngày đêm. Buồn ngủ rũ mắt vào, không được ngủ một giấc, không có thời gian dẫn cái xỉu sang hỏi vay tiền nữa. Tôi đành bớt tiền hàng của mình đưa cho nó vay tạm 5 triệu. Cái xỉu vẫn dưới tầm kiểm soát từng đường đi nước bước suốt 24/24 giờ của thằng thám tử riêng, vẫn tận tình theo dõi hộ ông Đài Loan. Sau khi thăm ba bà vợ ở nước ngoài, hết thời hạn 3 tháng, ông chồng già lại trở về Việt Nam với xỉu. Thằng thám tử Tư đã theo dõi và chụp ảnh quay video cho ông Đài Loan này xem. Cái xỉu có quan hệ cặp kè với một người để nó lấy thành tích và tiền thưởng. Sự thật mà nhìn nhận một cách khách quan, ở đời cái gì cũng có giá của nó cả. Chấp nhận lấy chồng già hơn bố thì phải được tiền tiêu và nuôi ăn uống, ăn mặc tử tế, chứ suốt ngày quản thúc dưới sự giám sát. Tiền thì bí bách phải đi vay để tiêu, trong khi ông không tin tưởng và bo giữ tiền. Ông chỉ coi như một vật trao đổi, mua bán và sở hữu. Tiền thì ông cai quản, tình thì ông không đáp ứng được. Nó còn đang trẻ tuổi, yêu đương mặn nồng, ông thì cứ vất đấy đi thăm bà vợ kia. Cái gì ông ta cũng tham lam, muốn sở hữu, thuê người ở giám sát. Ông ăn tiêu rất căn cơ, lại còn xa xôi cách trở luôn tịch như thế. Trai trẻ và những đứa khác nó nhìn vào cũng ngấp nghển tán tỉnh chứ. Ông không đáp ứng được tình cảm. Tiền thì ông giữ bo, nên nó cũng có cái buồn tủi và ức chế. Đợt này nó có lén lút yêu đương với một cậu ở xa, nhưng đẹp trai, phong độ, khỏe mạnh, bộ đội biên phòng đóng quân ở đây. Chúng nó yêu thương nhau thực sự, và chờ ngày cậu kia được về phục viên là lấy nhau, bỏ ông Đài Loan. Nó bảo vừa già lại vừa kẹt xỉn, cẩm cơ giữ mực. Nó cảm thấy như người ăn bám thừa thãi. Nó muốn bỏ ông ấy, mang tiếng lấy chồng nước ngoài mà không có hạnh phúc. Ông Đài Loan cũng khôn dóc, biết ý đồ của cái xỉu. Nếu ông mất trước, nó còn trẻ sẽ đi lấy vợ khác, thì tài sản cơ nghiệp của ông tạo dựng sẽ vào tay kẻ khác. Vì cái xỉu non người trẻ dạ, thật thà, sẽ bị trai trẻ nó lợi dụng chiếm mất, rồi con ông hai đứa sẽ bơ vơ. Ông ấy tin tưởng vợ chồng anh trưởng công an thôi, nên nhờ anh chị kia tư vấn. Ông ấy làm một tài khoản gửi ngân hàng một số tiền cho đứa con gái, còn nhà đất và bìa đỏ sang tên cho thằng Romy. Nhờ luật sư và anh trưởng công an làm chứng, cái xỉu có ra tòa thì cũng không được cái gì. Nó buồn, nó bỏ lại 2 đứa con cho ông Đài Loan nuôi. Nó về khóc kể với bố mẹ nó ở Thủy Nguyên biết. Ông ấy tìm nó cũng không về với ông ấy nữa. Sau khi ly hôn xong, nó lấy chồng khác và 2 đứa đưa nhau vào miền Nam làm ăn. Từ đó cái xỉu lại thay đổi, chịu khó chăm làm. Đúng là tình yêu tiếp cho người ta thêm sức mạnh. Có tiền chưa chắc đã hạnh phúc. Tiền không mua được hạnh phúc. Tiền chưa phải là tất cả. Từ đó ông Đài Loan cha già nuôi con cọc. Một buổi chiều, ông cứ cho con gái bé lên xe đẩy tay, run ra ngoài cảng du lịch hóng mát. Thằng Rumi lẽo đẽo theo sau, ai nhìn thấy cũng xì xẻo. Họ bảo, già rồi mà ngu, sướng không muốn lại muốn khổ. Thích vợ trẻ nhưng bo kiệt xỉn thì ở một mình mà ôm tiền. Ông khôn lỏi hơn người Việt Nam. Còn tôi cũng thấy chạnh lòng, thương cả cái xỉu, mà nghĩ cũng khổ thân ông ấy. Nhưng như một đôi đũa lệch so sao cho vừa. Tôi còn bị thương người khó đến thân. Cái xỉu và ông ấy bỏ nhau, nó cũng chẳng có tiền mà trả tôi 5 triệu cho vay. Ông ấy cũng chẳng cho nó để trả. Thành ra tôi nằm giữa mất chăn. Còn về phần tôi cũng gian nan vất vả. Cô chủ nhà ấy trước kia lên giá cho thuê. 1-2 trường hợp có thuê để làm, nhưng không được như khách tôi. Lại gặp ma tinh tinh nên phải bỏ của chạy lấy người. Đến lúc tôi thuê lại dám đầu tư sửa chữa. Nhà cô ta đẹp ra, tôi phải thức đêm chân cắn miệng đá để làm. Không dám kể ra nhạc nghị có ma. Đáng lẽ tôi làm được thì chủ nhà phải mừng cho người thuê chứ. Người ta kinh doanh được mới trồng tiền sòng phẳng cho mình, chứ người ta làm lỗ vốn không làm được mà bỏ thì chủ nhà cũng chẳng có tiền. Vậy nhưng cô này không tốt, giở mặt với vợ chồng tôi. Thấy nhà tôi đắt hàng lại phá hợp đồng, đòi lại nhà để mấy đứa cháu họ kinh doanh. Tính tôi rất trọng tình nghĩa, tôi không thèm nói nặng một câu nào. Tôi tự ái và uất ức cao độ.
Tôi thầm nghĩ, được rồi, cho chúng mày cứ thử nhảy vào mà ôm xem có làm được không. Nhà tôi phải mượn thêm 2 người tháo dỡ toàn bộ 12 cái giường to. Tôi đặt thợ trong quê đóng toàn gỗ xoan đẹp, tủ lạnh, tủ cấp đông. Tôi cho mỗi người một thứ, bát đĩa, đồ dùng bán phở mang về nhà. Thanh lý bộ dàn karaoke được có vài triệu. Thanh lý 4 cái điều hòa to khỏe lấy được có chục triệu. Trong khi trước kia tôi sắm sửa và tu bổ vào đấy hơn 200 triệu. Tôi nghĩ rất hận. Lòng người thay trắng đổi đen. Bao nhiêu tâm huyết, mồ hôi, nước mắt của tôi đổ xuống sông xuống biển hết. Nói chuyện mấy đứa cháu của cô chủ nhà dở mặt kia đến nhận thấy nhà tháo dỡ hết, nội thất trống trải. Riêng tiền thuê nhà 1 năm đã hơn 100 triệu. Lại còn đầu tư đồ đạc, vốn lấy hàng, lại còn thuê người làm. Chịu khó ngày đêm làm sao được như vợ chồng tôi. Bọn trẻ danh lắc đầu, sợ không dám làm. Lúc ấy bố chồng cô kia mới nghĩ ân hận và ngượng ngùng với chúng tôi. Nhờ người đánh tiếng bảo không cho ai thuê nữa, chỉ có vợ chồng nhà cái Thanh mới làm được. Rồi ông đến quán bảo vợ chồng tôi tiếp tục làm đi. Nhưng con dâu ông đã mất lòng tin và đối xử như vậy, làm tôi thiệt hại bao nhiêu công sức gây dựng. Khách hàng đang đông mà nỡ lòng tham lam ngu xuẩn như vậy. Tôi thấy bị sỉ nhục, uất hận tôi không thèm nữa. Cứ để đấy xem, rồi đời sẽ có nhân quả. Tôi thu dọn trả nhà nghỉ cho cô con dâu phản bội, thiếu nhân cách kia. Tôi bảo với giám đốc điều hành xe khách Vĩnh Bảo Cát Bà, các anh em hết sức thông cảm cho chị nhé. Chị không muốn dở dang hợp đồng với các em, nhưng vì chủ nhà họ trở mặt, không biết trước biết sau, không bằng đứa trẻ con. Thấy chị đắt hàng, cô ta phá hợp đồng để các cháu cô ta làm. Các đồng chí thuê lại chỗ anh Thơm cho nhân viên ở vậy nhé. Còn thằng Thiện cũng phải thuê tạm một phòng trọ cho vợ hai nó ở. Nó phụ giúp cho quán phở nhà đối diện chỗ tôi. Nhà tôi nghỉ thì quán nhà họ mới túc tắc có người ăn. Còn mấy đứa cháu họ hàng nhà cô chủ phá hợp đồng nhà tôi, tưởng húp rời được. Nhưng chúng nó chỉ bày được mấy bộ bàn ghế nhựa lèo tèo và không biết làm hàng ăn ngon, không đầu tư được đàng hoàng như tôi. Không biết làm dịch vụ du lịch vì chồng tôi nói tiếng Trung thành thạo, còn tôi cũng nói được tiếng Anh đủ để giao tiếp bắt khách, hướng dẫn các điểm du lịch trên địa bàn Cát Bà, bán hàng rồi biết tính tiền, nên tôi phải tận dụng hết khả năng để kinh doanh. Lúc nào vợ chồng tôi cũng cắm đầu vào làm ngày làm đêm, 2 người làm việc bằng 4 người khác. Bọn trẻ danh kia múa gậy cũng không xong. Tài lộc kinh doanh có phải ai cũng có thương hiệu và được lòng khách đâu. Tôi mất vốn đầu tư sắm đồ, sửa nhà, thuê nhà, mất hơn 300 triệu. Lại còn thuê thêm 2 mẹ con cô Lan với 2 cháu người dân tộc là trả lương 4 người, với 2 vợ chồng tôi nữa. Tôi đang ổn định khách khứa thì cô chủ nhà thất đức phá hợp đồng như thế. Mà tôi mới làm được có 2 năm, thế là chỉ cứu được đủ các khoản chi phí, không được đồng nào. Nhưng chồng tôi có tay nghề nấu nướng thành thương hiệu rồi. Anh lại biết nói tiếng Trung, nên anh ấy đi làm khách sạn cho khách sạn Cháu Hương ngoài bãi tắm, mỗi tháng lương 16 triệu. Còn tôi được cô bạn ở Hải Dương cho ngồi trước cửa nhà ngay cổng chợ phụ. Vì hồi cô ta mới mở hàng ra, chân ướt chân ráo, chưa quen biết ai, không có chỗ ở và đậu xe giao hàng. Tôi đã đứng ra làm hợp đồng thuê giúp cô kiosk ngay cổng chợ phụ và sân bãi lối đi vào chợ. Cô có chỗ làm ăn và bán đắt hàng. Cô mua được 2 lô đất và 1 nhà trong thị trấn. Cũng là tôi đứng ra giao dịch hộ. Bây giờ cô nghĩ lại và trả ơn tôi. Cô lấy hàng ở Hải Dương ra, cấp vốn toàn bộ, dành nguyên 1/2 cửa hàng của cô cho tôi bày bán. Vì nhà cô trả ô tô hàng ra, toàn giao buôn cũng gần hết rồi. Tôi bán quầy hoa quả đầy đủ sầm uất, cái gì cũng có. Tôi lại đắt hàng lắm, vì tôi chào được khách nước ngoài. Các bạn Tây, Trung Quốc, Hàn Quốc cứ đến hàng tôi mua rất đông. Tôi bán luôn tay, phải thuê thêm một cô ở trên xã xuống bán phụ giúp. Trong khi những cô bán xung quanh cứ ngồi yên, không biết chào mời và giao tiếp. Ngoài thời gian bán hàng, vẫn có khách du lịch đặt phòng gọi cho tôi. Tôi lại dẫn đến khách sạn Cháu Hương và tôi vẫn được chi hoa hồng. Vợ chồng tôi vẫn ổn định công việc và thu nhập. Tối thì về nhà mình làm riêng hồi trước ấy. Có 2 vợ chồng ở đấy nên tôi không sợ ma Trung Quốc nữa. Tôi mua đồ về thắp hương khấn vái tử tế, thế là yên ổn. Còn cái nhà nghỉ tôi trả ấy, mấy đứa trẻ kia không bán được gì cả, bày mấy thứ đồ ăn vặt, khách ngó vào lắc đầu đi hết.
Khách du lịch quen họ thích ăn phở và bún cá. Họ tìm vợ chồng tôi, nhưng giờ không bán nữa rồi, họ buồn lắm. Lại nói chuyện mấy đứa thuê tranh nhà nghỉ. Đêm hai đứa con gái ngủ trên tầng 4, bọn ma tinh tinh lại hiện ra, vẫn hai bóng đen xỉ lông lá. Nó gặp y như những lần tôi và chị trong quê từng gặp. Nó hét toáng lên và sợ xanh mắt cáo. Đi đâu chúng nó cũng kể, nhà nghỉ này lắm ma quá, nhất là ở trên tầng 4 ấy, sợ lắm. Rồi bọn chúng không giữ kẽ, cứ kể chuyện ma ra. Thế là mọi người đều sợ và không có khách nào dám thò mặt đến nữa. Bọn 4 đứa giải tán, không bán được gì và không có tiền nộp tiền nhà cho cô chủ nhà kia. Đồng thời từ ấy trở đi không ai dám thuê nữa. Họ cũng sợ ma và cô con dâu ông chủ ghê gớm dở mặt. Nhà ấy bỏ không một thời gian, sau đó bán rẻ đi. Người chủ khác họ mua, họ có tiềm lực. Sau khi mua họ phá ra xây lại kiên cố đẹp đẽ, nâng cấp lên làm khách sạn 7 tầng. Còn anh Tuất ở cạnh nhà tôi ấy, sau khi mời được ông chú ruột làm thầy pháp sư giỏi, lại đến cúng và lễ tạ nhà đất, nên cũng yên ổn và khỏi bệnh. Có người giới thiệu cho lấy cô ở huyện Tiên Lãng, Hải Phòng. Lúc ấy anh gần 50 tuổi, người không được khôn ngoan nên chưa có ai lấy. Thôi anh đành phải lấy, như đũa có đôi để nương dựa như vậy. Anh ra oai với chị Hương, cưới hoành tráng dùm beng, mời khoảng 30 mâm khách. Còn những mâm người nhà là khác, nhưng cô này đần đủ, béo ục ịch, mắt to, mặt nặng như cái thớt, chẳng có nghề nghiệp gì. Anh Tuất xin ban quản lý ở chợ cho vợ ngồi một lốt trong chợ, bán hàng ăn sáng trứng vịt lộn, lá ngải. Hàng ngày anh phải thức khuya dậy sớm mà lo nấu nướng, rồi sáng cho cô kia gánh xuống chợ bán, túc tắc kiếm được tí đỉnh. Còn nói về chị Hương, vợ cũ anh Tuất, nhân một dịp đi công tác, chị gặp và quen một anh bộ đội về hưu rồi. Vợ anh mất vì bệnh tim, hai con anh đã trưởng thành ở riêng. Anh chị hiểu hoàn cảnh cho nhau và yêu nhau. Chị Hương hồi ấy mua có 60 triệu tiền đất của chị gái để cho ở gần khu ngân hàng. Chị làm nhà rộng 150 m², 2 tầng. Tầng trên nhiều phòng, tầng dưới kê 2 hàng bàn ghế để dạy thêm học sinh. Vẫn còn đất rộng, chị làm bếp và công trình phụ. Thiếu tiền chị làm thủ tục vay ngân hàng trừ lương. Các cụ có câu, con gà tức nhau tiếng gáy. Chị nghĩ thầm, mày phụ tình, đánh đập, đốt phá sách vợ, giao án rồi đuổi tao đi. Ai ngờ rước được con dở hơi, không có nghề ngỗng gì. Tao sẽ cưới người khác tử tế, đàng hoàng cho mày mở mắt ra. Giờ chỉ có nhà cửa đoàng hoàng, có tình yêu đẹp. Anh này hiền lành, chịu khó hơn anh Tuất rất nhiều. Chị tổ chức tiệc cưới lại hoành tráng hơn. Chị làm 60 mâm khách mời, còn khách người nhà là khác, để trả đũa cho anh Tuất nhìn đi. Anh chị này sống hạnh phúc, hai người đều có lương. Chị còn dạy thêm ở nhà, anh mở cửa hàng sửa chữa đồ dùng gia đình. Hai người đều có thêm thu nhập. Còn nói thêm về phía ông Đài Loan, vẫn ở nhà một mình, cha già nuôi 2 đứa con mọn. Cái xỉu lấy chồng bộ đội, trẻ đẹp, khỏe mạnh. 2 đứa đưa nhau vào miền Nam sinh sống. Còn cô Thủy ở Hưng Yên, hồi giúp việc cho ông ở Đài Loan. Cô nghe tôi tư vấn trở vào miền Nam đoàn tụ với chồng. Từ đó chồng tu chí làm ăn. Tôi cũng rất mừng cho cô. Tôi cũng vui khi mình làm được điều tốt, giúp đỡ mọi người. Cuộc đời này chính là một hành trình dài, mà mỗi người đều đi tìm ý nghĩa sống của riêng mình. Trên hành trình đó, vì cái tôi ích kỷ mà đôi lúc chúng ta quên mất đi quy luật có vay có trả của vũ trụ. Vậy nên hãy chậm lại một chút để suy ngẫm về luật nhân quả trước khi quyết định hành động. Nếu muốn không gặt phải những quả xấu, bạn nhớ gieo những nhân thật tốt lúc này bạn nhé. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong câu chuyện kể về cuộc đời tác giả nhà văn Thanh Mai và những lần gặp chuyện tâm linh kỳ lạ. Bạn đã bao giờ gặp ma hay chứng kiến những hiện tượng tương tự như vậy hay chưa? Hãy để lại những lời bình luận để chúng tôi và những khán thính giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.